안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 지난주에 집회가 끝났는데요. Tuần trước thì hội thảo Kinh Thánh vừa kết thúc ạ. 예, 이번에 복음을 새롭게 들으신 분들이 몇 분 계신 것 Và 같습니다. lần này thì cũng có một vài vị mới được nghe về tin lành ạ. 예, 아직 이렇게 다 오시지는 못했는데 Hôm nay thì mọi người chưa đến hết được ạ. 몇 분 오셨네요. Có một vài quý vị đến thôi ạ. 우리 삐 형제님도 오셨네요. Hôm nay thì người anh em Phi cũng đến ạ. 붕따구에 계시는 삐 형제님. Người em vị Phi ở Vũng Tàu. 지금 롱안에서 일하고 계시는 것 Còn bây 같습니다. giờ người anh em đang làm dưới Long An ạ. 예, 그래서 오늘 이제 전도 집회는 끝났는데 좀 말씀 못 드린 내용을 조금 이어서 Mặc 드리겠습니다. dù kết thúc hội thảo Kinh Thánh rồi, nhưng hôm nay thầy sẽ chia sẻ nốt những nội dung mà trong hội thảo Kinh Thánh vừa rồi chưa chia sẻ đủ ạ. 네, 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 이번에도 저희들에게 하나님의 말씀을 알려주시고 또 구원받을 수 있는 귀한 길을 열어주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì lần này Chúa ban cho cơ hội để mọi người có thể nghe lời của Chúa và mở ra con đường để có thể nhận được sự cứu rỗi. 이번 집회를 통해서 또 하나님의 사랑을 새롭게 깨달은 몇몇 분들이 계십니다. Trong hội thảo Kinh Thánh lần này có một vài vị đã nhận biết được tình yêu thương của Chúa. 교회 안에 뿌리를 내리고 살아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho mọi người có thể đâm rễ xuống và sống ở trong hội thánh. 이 구원의 은혜가 우리 가족들에게도 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho tin lành này cũng có thể được truyền giao đến gia đình của chúng con nữa. 우리 교회를 든든히 해주셔서 이 복음이 전해지는데 부족함이 없을 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để trong hội thánh của chúng con có thể được vững mạnh và không có thiếu sót gì trong việc truyền giao tin lành. 귀한 구원의 역사가 날마다 이루어질 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để công việc của sự cứu rỗi quý báu có thể được thực hiện mỗi ngày. 학예 수양회가 얼마 남지 않았습니다. Không còn bao lâu nữa sẽ đến hội tu dưỡng mùa hè. 또 우리가 주변 사람들 또 이번에도 건질 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để lần này chúng con cũng có thể cứu vớt được những người xung quanh. 준비하는 모든 손길들 위에 주님의 은혜가 함께하기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng đôi bàn tay của Chúa có thể ở cùng với tất cả những người chuẩn bị. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 요한복음 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 Giăng 5장입니다. đoạn 5 ạ. 요한복음 5장 Giăng đoạn 5 ạ. 39절입니다. Câu 39 ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 예, 성경을 배우는 목적에 대해서 이 한 구절이 설명해 주고 있습니다. Trong một câu Kinh Thánh này đang giải thích cho chúng ta về mục đích học sách Kinh Thánh ạ. 예, 성경을 배워서 무엇을 얻죠? Mình học Kinh Thánh để đón nhận điều gì ạ? 예, 영생을 얻을 수가 있습니다. Mình có thể đón nhận được sự sống đời đời ạ. 그리고 이 성경이 말하는 것은 Và điều mà trong Kinh Thánh nói đến 예수 그리스도를 말씀하고 있죠. là đang nói đến Đấng Christ Giêsu đúng không ạ? 그래서 예수님이 십자가를 지신 이유가 무엇입니까? Lý do mà Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá là gì ạ? 예, 우리를 위해서 십자가 지셨죠. Ngài đã vác thập tự giá vì chúng ta đúng không ạ? 그래서 이 성경을 누구나 성경을 통해서 누구나 영생을 얻을 수가 Vì 있습니다. vậy nên bất cứ ai cũng có thể đón nhận được sự sống đời đời thông qua lời Kinh Thánh ạ. 영생 Sự sống đời đời 예, 너무 좋죠. nghe rất tốt đúng không ạ? 너무 좋지 않습니까? Chẳng phải nghe rất là thích hay sao ạ? 예, 누군가가 200년 살 수 있는 그런 약이 있다고 한다면은 Nếu như nói rằng có một loại thuốc là khiến cho người ta có thể sống được đến 200 tuổi 예, 그 너무 좋은 거 아닙니까? thì đó chẳng phải là điều rất tuyệt vời hay sao ạ? 200년을 살 수 있다. Có thể sống được 200 năm 또 건강하게 살 수 mà 있다. lại còn sống khỏe mạnh ạ? 또 행복하게 살 수 Mà 있다. lại còn được sống hạnh phúc ạ? 예, 세상에 어떤 것보다도 아주 귀한
그런 약이 될 겁니다. 분명히. Nếu thế 있다면은. thì nó sẽ trở thành cái loại thuốc tốt hơn bất cứ một cái loại thuốc nào ở trên đời này, đúng không ạ? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그런데 영원한 생명이 있다. Nhưng mà nói rằng có sự sống đời đời à? 그것도 아픈 것도 없고 Và lại còn là không bị đau bệnh, không đau ốm, 슬픈 것도 없고 không có chuyện đau buồn, 가난한 것도 없어요. không có chuyện nghèo nàn, 영원히 행복하게 사는 곳. mà được sống hạnh phúc đời đời. 예, 그런 곳이 있다. Có nơi như vậy à? 그럼 거기 가야죠. Nếu vậy thì đương nhiên là mình phải tới đó chứ ạ. 그리고 무료입니다, 무료. Và việc đi đến đấy là miễn phí à? 복음은 무료잖아요. Tin lành là miễn phí 우리 đúng không 그거 ạ? 안 가면 바보입니다. Và nếu như mà mình không đi đến đó là một quyết định rất ngốc nghếch đấy ạ. 너무너무 좋은 거예요. Sự sống đời đời là điều 그래서- rất rất tốt ạ. 나만 천국에 갈 것이 아니고 Và mình không được để là chỉ mình được vào thiên đàng ạ. 우리 가족들도 같이 가야 되고 Mà chúng ta cũng phải giúp sao cho gia đình của mình cũng được vào thiên đàng ạ. 우리 주변에 많은 사람들 같이 가야 됩니다. Và chúng ta cũng phải giúp cho những người xung quanh của chúng ta được vào thiên đàng ạ. 또 이 호치민의 많은 사람들도 Và rất nhiều người ở Hồ Chí Minh này ạ 같이 가야 됩니다. cũng phải cùng chúng ta đi vào thiên đàng ạ. 예, 몰라서 못 받으면 너무 억울하잖아요. Nếu như người ta không biết và vì do không biết mà không tiếp nhận ạ thì rất là oan đúng không ạ? 모르는 사람들이 많잖아요. Nhưng mà có rất nhiều người không biết đúng không ạ? 알려주기만 해도 되죠. 알려주기만. Mình chỉ cần cho người ta biết là được ạ. 예, 그렇잖아요. Đúng ạ. 예, 우리의 목표는 Mục tiêu của chúng ta ạ, 이 복음을 알지 못하는 사람들에게 복음을 알려주는 것 그 목적입니다. là 목표입니다. truyền giao tin lành này cho những người đang không biết điều này ạ. 40절에는 Ở trong câu 40 ạ. 너무 안타까운 내용이 기록돼 있어요. Ở trong đó có ghi chép một nội dung rất đáng tiếc ạ. 너희가 성경에서 40절 Câu 40. 그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 원하지 아니하는도다. Vậy mà các ngươi không muốn đến với ta để được sự sống đời đời. 그런데 원하질 않아요, 사람들이. Nhưng mà người ta lại không muốn à? 몰라서 원하지 않고 Vì không biết nên không muốn à? 마음이 다쳐서 원하지 않고 Mà cũng hay vì là tấm lòng cứng cỏi đóng lại 또 nên không muốn. 다른 종교에 믿음이 있어서 원하지 않고 Hoặc cũng có thể vì đang có một đức tin với tôn giáo khác nên 또 không muốn à? 가족들이 반대해서 원하지 않고 Hoặc vì gia đình không mong muốn nên bản thân cũng không muốn à? 또 마음대로 살고 싶어서 원하지 않고 Và cũng vì là mình muốn sống theo tùy ý mình nên không muốn 예, à? 어쨌든 원하지 않으니까 Tóm lại vì không muốn à? 영생이 주어지질 않아요. Nên là sự sống đời đời không được ban cho bản thân à? 하나님의 선물이라고 그랬잖아요. Sự sống đời đời được nói là món quà của Đức Chúa Trời ạ. 선물은 원하는 사람들에게만 주어지는 겁니다. Và món quà chỉ được đưa cho những người mà mong muốn thôi ạ. 선물을 받고 안 받고는 나의 선택이에요. Cái việc mà nhận quà hay không là lựa chọn của mình ạ. 아마 여기 계신 분들은 다 영생의 선물을 받으신 분들이죠. Và có lẽ rằng tất cả những quý vị đang ngồi ở đây đều là những người đã đón nhận được món quà là sự sống đời đời đúng không ạ? 잘하신 겁니다. Đó là điều mình đã làm tốt ạ. 5장 25절 보세요. Chúng ta nhìn đoạn 5 câu 20 ạ. 진실로 진실로 너희에게 이르노니 죽은 자들이 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 오나니 곧 이때라 듣는 자는 살아나리라. Câu 25 ạ. Thật ta bảo thật các ngươi giờ sắp đến và đã đến rồi thì những người chết sẽ nghe tiếng con Đức Chúa Trời và những người nghe sẽ sống. 예, 성경은요. Trong Kinh Thánh 이 ạ. 성경 말씀을 들음으로 Bởi việc nghe lời Kinh Thánh ạ 영생을 얻는다는 것을 계속 반복적으로 말씀하고 있습니다. mà đón nhận được sự sống đời đời. Trong Kinh Thánh liên tục lặp lại những biểu hiện này ạ. 예, 그래서 제가 오늘 이 복음에 대해서 또 잠깐 설명을 드리고 Bởi vậy nên hôm nay thầy cũng sẽ giải thích lại một lần nữa về tin lành. 그리고 신앙생활을 구원받은 이후에 어떻게 해야 되는 것인지 좀 Và 설명드리겠습니다. thầy sẽ giải thích thêm về việc sau khi nhận được sự cứu rỗi rồi, vậy thì mình phải thực hiện đời sống đức tin ra sao ạ? 저기 예수님께서 Đức Chúa Giêsu ạ 죽은 자들이라고 그랬습니다. đã nói là những người chết ạ. 죽은 자들이 하나님의 음성을 들을 때가 온다. Khi những người chết sẽ nghe tiếng con Đức Chúa Trời. 죽은 자들이 들을 수 있어요? Những người chết thì có thể nghe được không ạ? 죽은 자들은 못 듣죠. Những người chết thì không thể nghe được ạ. 여기 있는 죽은 자들은 Những người chết ở đây ạ 영혼이 죽은 사람들을 말하는 겁니다. là ý chỉ về những người đã chết về mặt linh hồn ạ. 창세기에 보시면요. Ở trong sách Sáng Thế Ký ạ. 창세기 2장 16절에 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 16. 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹으면 정령 죽으리라 말씀하셨어요. Trong đó Chúa đã nói rằng là nếu như ngày nào ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác thì chắc chắn con sẽ chết. 아담이 이 말씀을 들었습니다. Adam đã nghe lời này ạ. 그리고 자기 아내에게 이야기해 Và 줬습니다. Adam đã nói với vợ của mình ạ. 근데 이제 마귀가 하와를
꿰었죠. Nhưng mà ma quỷ đã cám dỗ Eva đúng không ạ? 야, 이거 먹으면 죽는다고 했는데, Chúa đã nói là ăn cái này là chết. 근데 이제 먹고 싶었죠. Nhưng mà bản thân 네. cũng muốn ăn à. 그래서 먹을까 말까. Nên là cứ suy nghĩ ăn hay không. 근데 보면 볼수록 Mà càng nhìn 먹고 싶은 거예요. càng muốn ăn. 예, 어떻게 해야 되나? Vậy thì phải làm thế nào ạ? 결국에는 먹었습니다. Cuối cùng Eva đã ăn à? 예. 근데 죽었어요? Nhưng mà có chết không ạ? 죽었어요? Có chết không ạ? 안 죽었어요. Không chết à? 아담도 먹었습니다. Adam cũng ăn à? 그런데 아담은 930세를 살았어요. Nhưng mà Adam đã sống đến năm 930 tuổi à? 그럼 무엇이 죽은 겁니까? Vậy thì cái gì chết ở đây ạ? 영혼이 죽은 거예요. Là linh hồn đã chết à? 에스겔 18장에 보면은 Ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 18 à? 범죄하는 그 영혼이 죽으리라 그랬습니다. Còn nói rằng linh hồn nào phạm tội thì chết à? 예, 영혼이 죽는 겁니다. Là linh hồn chết à? 영혼이 죽는다는 것은 하나님과 끊어졌다 이런 뜻이에요. Linh hồn chết có nghĩa ở đây là mối quan hệ với Đức Chúa Trời bị cắt đứt à? 자, 여기 전구가 들어오려면은 Để cho điện có thể đi vào nhà 발전소에서 전기를 받아서 thì nơi phát điện sẽ truyền điện đi 이렇게 밝게 비치고 있는 겁니다. và nhờ đó mà ánh đèn có thể chiếu sáng à? 스위치를 꺼버리면은 Nhưng nếu như chúng ta tắt công tắc à 끊어지죠. thì nó sẽ bị cắt đứt đúng không ạ? 그걸 죽었다고 이야기하는 Cái đó 겁니다. nó được gọi là trạng thái chết à? 그래서 로마서에 보면은 Nên ở trong sách Roma 곧 한 사람의 범죄를 인하여 많은 사람이 죽었은즉 vì nếu bởi tội lỗi tội của chỉ một người mà nhiều người phải chết. 이 베트남어 성경에는 반드시 많은 사람이 죽게 되었다 이렇게 했지만 번역을 Mặc 했지만 dù trong kinh thánh tiếng Việt có nói dịch là nhiều người phải chết à? 영어로 보면은 Nhưng nhìn trong tiếng Anh à, 많은 사람이 죽었다라고 돼 있어요. có nói là cũng giống là nhiều người chết à? 한국어에도 Tiếng Hàn cũng vậy. 아담 한 사람으로 인해서 많은 사람이 죽었다 이거예요. Bởi một người là Adam mà nhiều người đã chết à? 아담 이후에 태어난 모든 사람이 죽어서 태어났어요. Những người mà được sinh ra sau Adam đều đã sinh ra trong trạng thái chết à? 그 말은 무슨 말이냐면 Câu đó có nghĩa là sao ạ? 예, 여기 19절에 이제 해답이 있는데 Trong câu 19 có lời giải đáp à? 한 사람의 순종치 아니함으로 아담입니다. Bởi sự không vâng phục của một người ở đây là Adam à? 많은 사람이 죄인 된 것 같이 Mà nhiều người trở thành tội nhân. 그러니까 죽었다는 말은 죄인으로 태어났다라는 거예요. Chết có nghĩa ở đây là sinh ra là tội nhân à? 하나님하고 상관없이 태어났다는 Có nghĩa là 거예요. sinh ra mà không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời nữa à? 여기 붕어빵 기계가 있어요. Ở đây có cái khuôn làm bánh 붕어빵 cá à? 드셔보셨어요? Mọi người đã bao giờ ăn bánh cá Hàn Quốc chưa ạ? 붕어빵은 이제 찍어내면 그대로 나오죠. Bánh cá khi mà đổ vào khuôn ạ thì nó sẽ ra những cái con cá y chang như nhau đúng không ạ? 근데 실수로 이거 떨어뜨렸어요. Nhưng mà không may người này làm đổ cái khuôn xuống dưới ạ, 찌그러졌네. làm cho cái khuôn nó bị méo à? 그럼 그 다음부터 어떤 붕어빵 나와요? Nếu vậy thì từ sau đó những cái khuôn cá nó sẽ ra những con cá như thế nào ạ? 찌그러져서 나와요 계속. Nó sẽ liên tục là những con cá bị méo à? 예. 붕어빵 기계로 말하면 아담은 찌그러진 기계가 된 거예요. Nếu như mà nói là một cái khuôn làm con bánh cá ạ, thì Adam chính là cái khuôn đã bị méo à? 그리고 그 다음부터는 계속 죄인이 나오는 거예요. Nên là từ sau đó liên tục sinh ra tội nhân à? 내가 죄악 중에 출생하였으며 모친이 죄 중에 나를 잉태하였나이다. Thật, con sinh ra trong sự gian ác, mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi. 다윗이 자기가 범죄한 이후에 이것을 알게 되었습니다. Sau khi David phạm tội, ông đã biết điều này ạ. 내가 왜 죄를 지을까? Tại vì sao mình lại phạm tội? 나는 죄를 짓고 싶지 않은데 Mặc dù mình không muốn phạm tội, 계속 죄가 nhưng 올라오거든요. mà tội lỗi liên tục trào dâng lên. 깨달았습니다. Ông đã nhận biết à? 아, 내가 죄인으로 태어났구나. Vốn dĩ là mình sinh ra là tội nhân. 내가 죄악 중에 태어났구나. Mình đã sinh ra từ trong sự gian ác, ở 그래서- trong tội lỗi rồi ạ. 평생 죄를 지을 수밖에 없는 Nên 거예요. là sống cả đời mà không thể tránh khỏi cái việc phạm tội ạ. 우린 죽은 상태로 태어났다 이 Chúng 말이에요. ta có nghĩa là từ khi sinh ra đã ở trong trạng thái chết về mặt linh hồn ạ. 이 미네소타라는 미국의 지역에 Ở tại Minnesota, một bang của Mỹ à, 범죄 연구소가 있답니다. có một cái viện nghiên cứu về những hành vi tội phạm. 그래서 거기서 이제 발표한 내용이 있는데 아주 오래전에 발표한 내용이 Và trong 있는데 đó có một cái nội dung mà họ đã phát biểu cách đây rất lâu ạ. 모든 아기들은 작은 야만인으로 태어난다. Mỗi đứa trẻ bắt đầu cuộc sống như một đứa man dợ. 이것은 모든 아이들이 범죄 성향을 갖고 태어난다는 것을 의미한다. Điều này có ý nghĩa là tất cả trẻ em được sinh ra đã mang theo khuynh hướng mắc tội lỗi rồi. 아이들이요 천사 같잖아요. Trẻ con ạ, trông như thiên thần đúng không ạ? 근데 죄인으로 태어난다 이거예요. Nhưng mà có nghĩa là từ khi sinh ra nó đã là tội nhân rồi ạ. 하나님은 아이들을 사람의 그 아기들을 움직이지 못하게 만드셨습니다. Đức Chúa Trời
하고 나서 바로 직후에 Đức Chúa Trời làm cho những đứa trẻ vừa khi mà mới sinh ra thì chưa có thể nào mà di chuyển được, đúng không ạ? 동물들은 그렇지 않잖아요. Nhưng mà động vật thì nó không có vậy, đúng không ạ? 짐승 새끼 낳는 거 보셨어요? Mọi người đã nhìn thấy cảnh mà những con động vật đẻ con bao giờ chưa? 짐승이 새끼 낳고 Động vật đẻ con xong ạ, 조금 지나면 이제 움직여요. con ạ, nó chỉ cần đợi một lát thôi là nó đã có thể đi lại được rồi, đúng không 근데 ạ? 사람은 그렇게 안 만드셨어요. Nhưng có mỗi con người là Đức Chúa Trời không có làm như 왜 vậy ạ. 그럴까요? Tại vì sao ạ? 죄인이라서. Tại vì là tội nhân ạ. 만약에 태어나자마자 움직일 수 있다면, Nếu vậy, nếu ví dụ mà từ khi sinh ra đã có thể đi lại và di chuyển được ạ, 뭐 활동을 할 수 있다면 và có thể hoạt động ạ, 이 아이는 살인까지 저지를 수 있다 이런 거예요. thì có thể là đứa trẻ nó dẫn đến cả hành vi giết người ạ. 통제력은 없는데 막 죄가 많이 있으니까. Tại vì ạ, trong khi là nó không có cái khả năng khống chế mà lại có cả cái bản tính tội lỗi ở bên trong nữa ạ. 아이들 안에 이게 모르고 그런 것 같죠? Trông giống như kiểu là nó không biết nên là nó đang làm điều này, đúng không ạ? 일부러 그러는 겁니다. Nhưng mà nó là cố tình đấy ạ. 반응이 화제입니다. 아이들 안에 시기, 질투, 미움 다 들어가 있죠? Trong lòng của đứa trẻ nó đều có cái sự ganh tị, ghen ghét, đúng không ạ? 말하기 시작하면은 거짓말부터 합니다. Bắt đầu nói cái là cũng bắt đầu nói dối luôn ạ. 했는데 안 했다 그러거든. Rõ là làm rồi nhưng kêu là không làm ạ. 그잖아요? Đúng không ạ? 아기는 모태에서부터 멀어졌으며 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말하는 것. Kẻ ác lầm lạc từ trong tử cung mới là lòng đã sai phạm dối gian. 죄인으로 태어난 거예요. Có nghĩa là từ khi sinh ra đã là tội nhân ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 죽은 자들이 những kẻ chết ạ 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 오나니. sẽ đến khi mà những người chết sẽ nghe tiếng con của Đức Chúa Trời ạ. 언제입니까? Đó là khi nào ạ? 언제예요? Là khi nào ạ? 우리 전도 집회 했잖아요. Là hội thảo kinh thánh đấy ạ. 하나님의 아들의 음성을 들었잖아요. Mình đã được nghe âm thanh của con Đức Chúa Trời rồi, đúng không ạ? 듣는 자는 Người nghe 어떻게 된다고요? thì sao ạ? 살아나리라. Thì sẽ sống ạ. 듣는 자는 살아나리라. Người nghe thì sẽ sống ạ. 구원받는다 이 말이에요. Có nghĩa là nhận được sự cứu rỗi ạ. 영혼이 살아난다는 Có nghĩa là 겁니다. linh hồn được sống lại ạ. 끊어졌던 영혼이 하나님과 다시 연결된다는 Linh 말이에요. hồn bị cắt đứt với Đức Chúa Trời bây giờ lại được liên kết lại với Đức Chúa Trời ạ. 이 똑같은 말씀이 Cùng một lời kinh thánh như vậy 계속 반복해서 나오는 거예요. liên tục được lặp lại ở trong kinh thánh ạ. 에베소서 1장에 보면은 Ở trong Ephesos đoạn 1 cũng nói ạ. 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희의 구원의 복음을 듣고 Trong Ngài anh em là người đã nghe lời chân lý. 듣는 거예요. Cái việc nghe ạ, 그러면 살아나는 겁니다. rồi sau đó là được sống ạ. 그 중간에 이제 믿었나니 Và 믿어. giữa chừng thì có cái từ là tin ạ. 믿음은 선택이에요, 선택. Đức tin là lựa chọn ạ. 영생을 받을 수도 있고 Mình có thể lựa chọn là nhận sự sống đời đời. 거절할 수도 있어요. Mình có thể từ chối ạ. 첫 번째는 이제 듣는 거예요. Đầu tiên là việc nghe ạ. 근데 뭘 듣습니까? Nhưng mà nghe cái gì ạ? 진리의 말씀, Nghe lời chân lý ạ. 곧 구원의 복음, Là tin lành để được cứu rỗi ạ. 이걸 듣는 거예요. Nghe là nghe cái này ạ. 그래서 우리가 첫날 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 했잖아요. Bởi vậy đây ngày đầu tiên chúng ta đã được học cái câu kinh thánh đó là các ngươi sẽ biết chân lý và Mà chân lý 진리가- sẽ giải phóng các ngươi. 진리가 무엇입니까? Chân lý là gì ạ? 이 요한복음 17장에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 17 có nói ạ. 아버지의 말씀은 진리니이다. Lời của cha là chân lý. 그러니까 이 하나님의 말씀, Có nghĩa là 성경, lời của Đức Chúa Trời là lời kinh thánh. 성경을 통해서 진리를 깨닫는 겁니다. Thông qua kinh thánh mà mình nhận biết được chân lý ạ. 베드로전서에도 Kể cả ở trong Phi-rơ nhất ạ. 너희가 거듭난 것이 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Anh em đã được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư hoại. 말씀으로 되는 거잖아요, 말씀으로. Mình được tái sinh bằng lời hằng sống ạ. 그러니까 이 우리가 하나님 말씀 듣는 게 cái việc mà- 굉장히 중요한 일이죠. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta nghe lời của Đức Chúa Trời là điều rất quan trọng, đúng không ạ? 이사야 55장에도 보면은 Ở trong sách Ê-sai đoạn 55 câu 3 cũng có nói à. 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. Hãy nghiêng tai và đến với ta. 그리하면 어떻게 돼요? Hãy nghe thì thế nào ạ? 그리하면 너희 영혼이 살리라. Thì linh hồn các ngươi được sống. 하나님하고 연결되는 거예요. Nó được liên kết với Đức Chúa Trời à? 그러면 천국에 올라가요. Và được liên kết với Đức Chúa Trời thì có nghĩa là được lên thiên đàng à? 구원을 받았다고 하는 것은 하나님의 자녀가 됐다라고 Cái 하는 việc nhận 거예요. được sự cứu rỗi rồi có nghĩa là mình đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời rồi à? 아버지가 이사 갈 때 Khi mà cha chuyển nhà 가족들 다 데리고 갑니다. thì cha sẽ dẫn theo cả nhà đi theo, đúng không ạ?
어느 날 보니까 아버지 이사 갔네? Nhưng mà có phải là hôm nào đó tự dưng đẹp trời mình thấy là cha chuyển nhà rồi này? 그런 거 있어요? Có khi nào là cha chuyển nhà mà không đem mình theo không ạ? 엄마 혼자 이사 갔네? Ông một mình mẹ chuyển nhà đi này? 아니죠. Không, đúng ạ. 가족들은 다 같이 가잖아요. 같이. Gia đình cùng nhau đi, đúng không ạ? 하나님은 우리 아버지가 되셨습니다. Đức Chúa Trời đã trở thành cha của chúng ta. 같이 가는 거예요. Cùng nhau đi ạ. 이 구약 성경에는 이 예수님께서 우리 죄를 다 사해 주셨다는 그 사실이 계속 등장합니다. Ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước liên tục đề cập đến việc Đức Chúa Giêsu đã tha thứ cho tội lỗi của chúng ta. 네, 어린 아이들은 동화책을 보죠. 동화책. Như trẻ con thì hay xem truyện tranh, đúng không ạ? 네. 동화책을 보면은 Ở trong truyện tranh ạ, 그 그림이 이렇게 설명해 주잖아요. người ta sẽ dùng những cái bức tranh để giải thích về nội dung, đúng không ạ? 구약 성경은 동화책이에요. Và sách Kinh Thánh Cựu Ước nó giống như là những cái truyện tranh ạ. 실제 역사를 통해서 우리에게 실물로 보여주는 거예요. Thông qua lịch sử mà cho chúng ta thấy được thực tế ạ. 이스라엘 백성이 dân Israel 광야에서 40년 đã 살았습니다. sống trong hoang mạc suốt 40 năm ạ. 예. 근데 이제 광야 환경이 척박하니까요. Nhưng mà vì cái hoàn cảnh ở trong hoang mạc rất là eo hẹp ạ. 불평 불만이 많이 올라왔어요. Và họ đã nổi lên những cái bất bình, bất mãn nhiều ạ. 하나님의 은혜를 잊어버리고 Họ đã quên mất đi ân điển của Đức Chúa Trời. 예, 막 원망했습니다. Họ đã oán trách ạ. 그래서 하나님이요, Nên là Đức Chúa Trời 예, 그 마음을 바꿔주시려고 불뱀을 보내셔서 đã để cho rắn lửa đến để làm dập tắt đi tấm lòng bất bình của họ. 많은 백성들이 죽어가고 Và 있었습니다. lúc đó đã có nhiều dân chúng phải chết ạ. 예, 항상 문제가 생기면 Khi mà vấn đề nảy sinh ạ, 하나님께 부르짖어요. thì họ kiểu gì cũng gọi Đức Chúa Trời ạ. 우리도 그렇잖아요. Chúng ta cũng vậy, đúng không ạ? 항상 어려움이 있을 때 하나님께 부르짖게 돼 Khi mà 있습니다. chúng ta gặp khó khăn thì chúng ta lại kêu cầu Đức Chúa Trời ạ. 이스라엘 백성이 그랬습니다. Dân Israel cũng đã như vậy ạ. 그러니까 이제 하나님이 모세를 통해서 Nên là Đức Chúa Trời đã thông qua Môi-se 예, 살 방법을 알려주셨어요. cho họ cái biết cái phương pháp để có thể sống ạ. 모세가 놋뱀을 만들어 장대 위에 다니 뱀에게 물린 자마다 놋뱀을 쳐다본즉 살더라. Vậy Môi-se làm một con rắn bằng đồng rồi treo lên một cây sào. Người nào bị rắn cắn mà nhìn vào con rắn bằng đồng thì được sống. 모세가 놋으로 뱀을 만들었어요. Môi-se đã dùng đồng để làm rắn à? 이것을 쳐다보면 살 Và 것이다. người nào nhìn vào con rắn này sẽ sống. 그 실제로 쳐다보는 사람 살았습니다. Và thực tế những người nào nhìn vào con rắn đồng này đều đã sống à? 이것은 예수님의 그림자로 보여주신 거예요. Đây là cho thấy trước về hình bóng của Đức Chúa Giêsu ạ. 요한복음에 보면은 Ở trong sách Giăng ạ, 이 놋뱀 사건을 그대로 설명하고 계십니다. có đang giải thích về nội dung con rắn đồng ạ. 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 인자도 예수님도 들려야 하리니. Như Môi-se treo con rắn lên trong hoang mạc thể nào thì con người cũng phải bị treo lên thể ấy. 이는 저를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하심이니라. Để ai tin đến Ngài đều được sự sống đời đời. 예. 쳐다본즉 살더라. Người nào nhìn vào thì được sống à? 믿는 자마다 영생을 얻는다. Người nào tin thì nhận được sự sống đời đời. 똑같은 말이에요. Có nghĩa là giống nhau đấy ạ. 예수님 십자가 나무 위에 달리셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã bị treo ở trên thập tự giá, đúng không ạ? 쳐다보면 사는 거예요. Người nào nhìn vào đó thì sống à? 예. 험한 십자가에 달린 예수님. Đức Chúa Giêsu đấng đang bị treo tàn nhẫn ở trên thập tự giá. 믿는 마음으로 바라보니 Nhìn vào bằng đức tin 나를 위해 돌아가셨다라는 것이 탁 알게 되잖아요. thì biết ngay rằng đấng đó đã chết vì mình. 예. 쳐다본즉 살더라. Người nào nhìn vào thì sống. 믿음이라는 것은 쳐다보는 것처럼 쉬운 거예요. Đức tin nó dễ giống như việc chúng ta nhìn vào ạ. 그런데 누가 안 쳐다봅니까? Nhưng mà ai là người sẽ không nhìn vào ạ? 예? 자기 생각과 다른 사람. Là người thấy nó khác với suy nghĩ của mình ạ. 예. 하나님은 이렇게 말씀하셔요. Đức Chúa Trời thì phán như thế này ạ. 여호와의 말씀에 내 생각은 너희 생각과 다르며. Đức Giê-hô-va phán ý tưởng ta không phải là ý tưởng các ngươi. 하나님의 생각은 사람의 생각과 다른 겁니다. Có nghĩa là suy nghĩ của Đức Chúa Trời và suy nghĩ của con người là khác nhau ạ. 야, 어떤 사람은 그렇게 이야기하죠. Có người thì nói rằng ạ, 야, 어떻게 일주일 듣고 천국에 갈 수 있어? làm sao mà nghe một tuần mà được lên thiên đàng? 예? 착하게 살아야지. Phải sống hiền lành chứ. 예? 그렇게 생각하지 않아요? Chẳng phải là cũng có người suy nghĩ như vậy hay sao ạ? 야, 예수님 믿는다고 무슨 천국에 가겠어? Làm gì có chuyện tin Đức Chúa Giêsu là lên được thiên đàng. 이게 들어보고 Nhưng khi nghe ạ, 판단해서 결정하면 참 좋은데 nếu như mà họ được nghe rồi sau đó là họ đưa ra cái kết luận thì có phải là tốt không ạ? 듣질 않죠. Nhưng trong khi đó là họ chưa hề nghe, 듣질 않는 거예요. họ không nghe. 그래서 하나님 이렇게 말씀하십니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời mới phán như thế này. 악인은 그 길을 불의한 자는 그 생각을 버리고 여호와께 돌아오라.
Kẻ gian ác, hãy lìa bỏ đường lối mình, hãy trở lại cùng Đức Giê-hô-va. 쳐다본즉 사는 거예요. Người nào nhìn vào thì sống ạ. 이것은 정말 원하는 사람이 구원을 받을 수 있다라는 Có 겁니다. nghĩa là người nào thực sự mong muốn thì mới nhận được sự cứu rỗi à? 예, 물에 빠진 사람은요, Người mà bị rơi xuống nước à? 지푸라기도 잡는다 이런 표현이 있죠. 물에 빠진 사람은 지푸라기도 잡는다. Ở trong người ta có cái biểu hiện là người mà bị rơi xuống nước à, thì dù là một cọng rơm, người này cũng bấu víu bám lấy à? 지푸라기 잡아서 뭐 하겠어요? Bấu víu lấy một cái cọng rơm thì làm được cái gì ạ? 그런 간절함을 표현하는 거예요. Nhưng mà ở đây đang biểu hiện là cái sự khao khát à? 간절한 사람은요, Người mà khao khát à? 예? 어떻게든 그 진리를 알기를 원한다고요. Thì dù thế nào cũng muốn nhận biết được chân lý à? 간절함이 없는 사람은 Người mà không có lòng khao khát à? 진리에 별로 관심이 없어요. Thì không có quan tâm đến chân lý mấy à? 천국에 관심이 없다고요. Không có quan tâm đến thiên đàng à? 그러니까 구원을 못 받는 Bởi 거예요. vậy nên không có thể nhận được sự cứu rỗi à? 간절한 사람이 구원받게 돼 있어요. Người mà khao khát thì nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 자기 생각을 버려야 됩니다. Và phải bỏ đi suy nghĩ của mình à? 자기 생각에 가득 차 있는 사람은 구원을 받을 수가 없습니다. Người mà đầy tràn những cái suy nghĩ của mình thì không có thể nhận được sự cứu rỗi à? 구원이라는 것은 간단한 거예요. Sự cứu rỗi rất đơn giản à? 죄 사함으로 말미암는 구원을 알게 하리니. Để dân Ngài nhờ sự tha tội mà biết sự cứu rỗi. 죄 사함은 죄 용서받는 겁니다. Sự tha tội khuôn á. 죄 사 스타토는 스타토입니다. Sự tha tội là sự tha tội à? 죄는 용서밖에는 답이 없어요. 죄를 해결하는 방법은요. Cái phương pháp để có thể giải quyết tội lỗi à? 왜냐하면 사람으로는 할 수 없기 때문에 Loài người thì không có thể làm được nên mới vậy à? 하나님이 해주실 수밖에 없습니다. Chỉ có thể là nhờ Đức Chúa Trời làm trò thôi ạ. 자, 이란에는요, Ở Iran à, 이 공개 처형을 합니다. 공개 처형. họ có một cái xử phạt công khai ạ. 이 사람이 친구를 죽였어요. Người này thì đã giết bạn của mình ạ. 그래서 이제 사람들 보는 앞에서 Và người này sẽ phải bị xử tử trước mặt bao nhiêu người ạ? 공개 처형을 하는 겁니다. Sẽ bị xử tử trước mặt nhiều người ạ. 그런데 갑자기 한 여인이 올라와서 Nhưng đột nhiên có một người phụ nữ bước lên bục 이 살인범의 뺨을 딱 때렸습니다. và tát bụp một cái vào mặt của cái tên giết người này. 그리고 웁니다. Và sau đó khóc ạ. 예, 이게 뭐냐면 Cái này là sao ạ? 이란에는요, Tại vì ở Iran ạ, 이 죽은 사람의 유족이 용서해 줄 수 있는 법이 있어요. bởi vì người ta ở bên đấy có cái luật là gia đình của người quá cố có quyền là có thể tha thứ cho cái thủ phạm này ạ. 그래서 용서해 준 거예요. Cái việc mà người mẹ này tát có nghĩa là tha thứ à? 비록 자기 아들이 죽었지만 Mặc dù con trai của người này đã chết à? 이 청년의 목숨을 살려줬어요. Nhưng mà người mẹ này đã cứu sống mạng sống của thanh niên kia. 예, 이 사람은 살인범의 어머니예요. Người này là mẹ của tên thủ phạm ạ. 그리고 이 세상에도 용서하는 법이 있거든요. Ở 법이 trên thế gian 있습니다. này cũng có cái luật là luật tha thứ à? 하나님도 용서하는 법을 만들어 주신 Đức 거예요. Chúa Trời cũng đã làm ra cái luật tha thứ à? 죄의 삭은 사망이지만 Mặc dù vì tiền công của tội lỗi là sự chết à? 대신 갚을 수 있다는 법을 만들어 Nhưng 주신 Ngài cũng 거예요. đã làm ra cái luật là có thể chết thay à? 그래서 예수님이 대신 죽으신 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã chết thay à? 대신 죽으러 오셨어요. Ngài đã đến để chết thay à? 이 사실을 Và sự thật này à? 우리는 이제 알았습니다. Bây giờ chúng ta mới biết à? 2차 세계대전 당시에 Vào cuộc chiến tranh thế giới thứ hai à? 일본에 아주 이 아주 충성스러운 군인이 있었습니다. Ở Nhật Bản đã có một người lính rất là trung thành ạ. 예, 요코이라는 Người 사람이. này tên là Yokoi ạ. 이 사람이요, 일본 군인으로서 이 괌에 가서 전투를 벌이고 있었습니다. Lúc đó Yokoi đã tham gia trận chiến ở đảo Guam với tư cách là một người lính Nhật ạ. 근데 어떤 임무를 맡고 이제 외부에서 근무를 하고 있었는데 Lúc đấy người này nhận nhiệm vụ và sau đó là rời khỏi quân đoàn và đi đến nơi thực hiện nhiệm vụ ạ. 그때 전쟁이 딱 끝나버렸어요. Nhưng mà lúc đó, đúng lúc đấy thì chiến tranh đã kết thúc ạ. 1945년이죠. Vào năm 1945 đúng không ạ? 그 일본이 패망했으니까요. Và vì Nhật Bản đã thua trận ạ. 급하게 이제 그 도망갔습니다. 그 Lúc 군인들이. đó quân đội quân lính đã gấp rút thu quân ạ. 요코이가 임무를 마치고 딱 돌아오니까 Lúc mà Yokoi làm nhiệm vụ xong và quay về trại quân ạ, 아무도 없는 거예요. thì thấy không có ai ở đấy ạ. 야, 이 급습을 당했구나. Ông đã nghĩ rằng là tiểu đội của mình đã bị đột kích ạ. 다 죽었구나. Và nghĩ rằng chắc là mọi người chết hết rồi ạ. 그래서 산속으로 도망갔어요. Nên ông đã chạy vội vào trong rừng ạ.
그 이후에 28년을 거기 숨어 있었어요. Và trong suốt thời gian đấy, 28 năm trời ông đã sống ẩn nấp ở trong rừng à? 이게 요코이가 괌에서 28년 동안 살았던 동굴이거든요. Đây chính là cái hang động mà Yokoi đã sống ở Guam trong suốt 28 năm à? 지금 다 남아 있습니다. Bây giờ vẫn còn đấy ạ. 예, 관광지가 됐습니다. Và nó đã trở thành một cái nơi tham quan à? 예, 여기서 28년을 살은 거예요. Yokoi đã sống ở đây suốt 28 năm à? 그리고 28년 만에 이제 돌아왔어요. Và sau 28 năm ông đã quay trở về à? 돌아와서 하는 말, Điều mà ông nói rằng sau khi quay về là gì ạ? 살아와서 죄송합니다. tôi 살아 돌아와서 죄송합니다. tôi xin lỗi vì đã sống mà quay về. 그 완전히 충성된 사람이에요. Là một người hoàn toàn rất là trung tín ạ. 하여튼 전쟁이 끝났다는 거를 겨우겨우 알려줘가지고 Tóm lại ạ, mãi về sau họ mới cho được ông biết về cái sự thật là chiến tranh đã kết thúc 돌아왔습니다. và ông đã quay về ạ. 그리고 이제 일본에서 살았는데요. Và ông sống ở Nhật ạ. 전쟁은 1945년에 끝났고 Chiến tranh đã kết thúc vào năm 1945 ạ. 근데 이것을 알고 돌아온 것은 Nhưng cái việc mà ông biết và quay trở về ạ 28년 뒤에요. là 28 năm sau ạ. 그때 알았다고요. Lúc đó ông mới biết ạ. 아, 전쟁 끝났구나. Là hóa ra là chiến tranh kết thúc rồi. 이제 숨어 살지 않아도 되는구나. Bây giờ mình không cần phải sống ẩn giật nữa. 그죠? Đúng không ạ? 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 2000년 전에 이미 예수님께서 우리 죄를 다 사해 주셨습니다. 2000 năm trước đây Đức Chúa Giêsu đã tha hết mọi tội lỗi cho chúng ta rồi ạ. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa trên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 하나님께서 우리 무리의 죄악을 예수님에게 담당시키셨어요. Đức Chúa Trời đã lấy mọi tội lỗi của chúng ta chất trên Đức Chúa Giêsu ạ. 심판의 채찍을 예수님에게 때리셨습니다. Đòn roi của sự phán xét đã được đánh trên mình Đức Chúa Giêsu ạ. 그 예수님은 2000년 전에 모든 피를 다 흘리셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đổ mọi huyết xuống cách đây 2000 năm trước ạ. 나 때문에 Ngài bị như vậy vì mình ạ. 나 때문에 그렇게 Vì 되신 거예요. mình mà Ngài đã bị vậy ạ. 죄값을 치러 주셨다고. Ngài đã trả giá cho tội lỗi ạ. 그런데 우리는 언제 알았어요? Nhưng mà chúng ta mới biết sự thật này khi nào ạ? 이번에 아셨죠? Lần này chúng ta mới biết đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 이미 다 해결됐다고요. Mọi thứ đã được giải quyết rồi ạ. 용서된 것을 이제 아는 겁니다. Cái việc mà được tha thứ ạ là Đúng bây giờ rồi. mình mới biết đúng không ạ? 자, 이 구약의 출애굽 당시에 Ở trong thời Cựu Ước ạ, 모세가 200만 명의 이스라엘 백성을 이끌고 애굽을 탈출한 일이 lúc xuất ra khỏi 있었습니다. Ai Cập ạ, lúc đấy Môi-se đã dẫn dắt 2 triệu dân Israel và xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 여기에 10가지 재앙을 하나님께서 내리셨어요. Lúc đó Đức Chúa Trời đã giáng 10 tai ương xuống Ai Cập ạ. 이 바로가 하도 강팍하고 이스라엘 백성을 풀어주지 않으니까 Vì lòng vua Pharaon cứng nhắc không chịu thả dân Israel ra, 10가지 재앙을 내려서 nên Đức Chúa Trời đã giáng 10 tai ương xuống 이제 그 이스라엘 백성을 탈출시키셨습니다. và để cho dân Israel được xuất ra khỏi Ai Cập ạ. 근데 이 마지막 재앙이 뭐냐면 Nhưng tai ương cuối là gì ạ? 장자가 죽는 재앙이에요. Là tai ương con trưởng nam chết ạ. 예. 모든 장자가 죽습니다. Tất cả mọi con trưởng nam đều phải chết ạ. 이 영화로 한번 볼까요? Chúng ta sẽ cùng xem ở bộ phim này ạ. Đức Chúa Trời lại phán với tôi: hãy bắt chiên con và lấy máu của nó bôi lên 2 thanh dọc và thanh ngang của cửa ra vào. Đêm nay ta sẽ đi khắp đất Ai Cập, hành hại tất cả các con đầu lòng. Nhưng nhà nào bôi máu của chiên lên cửa, ta sẽ cứ thế lướt qua. Bệnh dịch hạch cũng sẽ lướt qua. 죽음의 사자가 집을 방문할 때 Khi mà sứ giả của sự chết ghé qua nhà, 이스라엘 백성은 죽으면 안 되잖아요. mà dân Israel mà chết thì không được đúng không ạ? 예, 그러니까 하나님이 Nên Đức Chúa Trời ạ 좌우 설주와 임방에 양의 피를 바르라고 했습니다. đã phán với dân Israel là hãy bôi huyết
của động vật, lên thanh dọc và thanh ngang của cửa nhà. 그리고 이렇게 Và Đức 말씀하셨어요. Chúa Trời đã phán như thế này ạ. 내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 Thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua 재앙이 너희에게 내려 멸하지 아니하리라. và sẽ không có tai nạn nào giáng xuống tiêu diệt các con. 죽음의 사자가 언제 넘어가요? Sứ giả của sự chết vượt qua khi nào ạ? 피를 볼 때에 Khi mà thấy máu đó à? 넘어가리라. Vượt qua. 자, 이것은 Điều này ạ 예수님의 피와 관련이 있는 거예요. có liên quan đến huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 그래서 이스라엘 백성들이 Dân Israel ạ 피를 발랐습니다. đã bôi huyết lên cửa nhà, 양을 잡아서 họ bắt chiên 그 피를 받아서 và đã lấy huyết đó 좌우 설주와 임방에 발랐습니다. bôi lên thanh dọc và thanh ngang của cửa nhà. 그런데 생각해 보니까 Nhưng mà họ nghĩ rồi ạ, 꼭 피를 발라야 돼? có nhất định là phải bôi huyết không? 피 바르면 얼마나 냄새가 나겠어요. Bôi huyết thì mùi nó tanh biết bao nhiêu, 보기도 싫고. mà trông nó cũng ghê nữa. 그냥 나는 믿음 있으니까. Thôi, dù sao thì mình cũng có đức tin mà. 근데 하나님 믿는데 뭐. Mình tin Đức Chúa Trời thì sợ gì? 하나님 설마 나 죽이겠어? Liệu rằng Đức Chúa Trời giết mình chăng? 한 사람은 꽃을 꾸몄어요. Nên là có người ạ đã treo hoa trang trí ở cửa nhà. 야, 좀 이왕이면 예쁘게 꾸미는 게 Thôi 낫지. đằng nào cũng làm trang trí cái gì đẹp đẹp cho nó đẹp đi. 자, 죽음의 사자가 옵니다. Nhưng khi sứ giả của sự chết đến ạ, 피 안 바른 사람 người nhà nào không có bôi huyết lên cửa nhà 어떻게 될까요? thì sẽ làm sao ạ? 죽었어요, 살았어요? Chết hay sống đây ạ? 죽어요. Chết ạ? 네. 피를 볼 때 넘어간다 그랬잖아요. Bởi vì ạ, rõ ràng là phải thấy máu thì mới lướt qua. 꽃으로 장식한 사람 Vậy thì nhà mà trang trí bằng hoa thì sao ạ? 죽어요. Thì cũng chết ạ. 피 바른 사람만 사는 거예요. Chỉ có nhà bôi huyết lên cửa nhà mới sống à? 피 바른 사람만 사는 거예요. Chỉ có người bôi huyết lên cửa nhà mới sống à? 살았죠? Đã sống đúng không ạ? 두려워하지 마라. 우리는 그분의 보호 아래 있다. 근데 표정은 두려워요. Cái mặt của họ mặc dù sợ ạ, 표정이 두려워. mặt thì sợ ạ. 자, 여기 피를 바른 사람들도 Kể cả những người bôi huyết ở đây ạ. 예, 어떤 사람은 이제 막 믿음이 좋아가지고 Có người thì đức tin tốt à? 야, 이제 내일이면 나간다 우리. Thì suy nghĩ rằng ạ, cuối cùng thì ngày mai chúng ta sẽ được thoát ra khỏi đây. 막 기뻐요. Rất là vui ạ. 양을 같이 나눠서 먹으면서 Và cùng 구워서 chia nhau 먹으면서 thịt chiên và ăn ạ. 너무 기뻐요. Rất là vui ạ. 그런데 한편에서는 Nhưng mà có một bên nhà này ạ, 근심 걱정. cũng bôi huyết rồi nhưng mà vẫn lo ạ. 피는 바르긴 발랐는데 Huyết thì cũng có bôi lên cửa rồi. 정말 살 수 있을까? Thế nhưng vẫn lo liệu rằng có sống nổi không nhỉ? 중요한 거는 뭐예요? Quan trọng ở đây là gì ạ? 피죠, 피. Là huyết à? 피를 볼 때에 내가 너희를 넘어가리니. Thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua. 이것을 유월절이라고 합니다. Điều này được gọi là lễ vượt qua. 이스라엘은 지금도 이 유월절 절기를 지키고 Và 있습니다. bây giờ dân Israel vẫn giữ lễ vượt qua này ạ. 영어로 보면 패스오버라고 합니다. Và 패스오버. trong tiếng Anh gọi là Passover ạ. 넘어간다 이거예요. Có nghĩa là vượt qua. 이게 예수님을 가리키고 있잖아요. Và đây đang chỉ về Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 네. 우리의 유월절 양 곧 그리스도께서 희생이 되셨느니라. Đấng Christ chiên con lễ vượt qua của chúng ta đã được dâng làm sinh tế 예수님의 피로 bởi huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 우리의 모든 죄를 도말하셨다 이거예요. Mà mọi tội lỗi của chúng ta đã được xóa bôi ạ. 자, 그러면 Vậy thì ạ, 구원받은 사람은 người đã nhận được sự cứu rỗi 이 피 바른 사람하고 같은 거예요. giống như người đã bôi huyết ở trên cửa ạ. 피 바르셨습니까? Mình đã bôi huyết chưa ạ? 발랐어요. Đã bôi rồi ạ. 그러면 구원받은 것에 대해서 고민해야 됩니까? 안 해야 됩니까? Nếu vậy thì bây giờ mình có còn phải lo về sự cứu rỗi nữa không ạ? 고민 안 해도 된다는 Không 거예요. cần phải lo nữa à? 걱정 안 하셔도 돼요. Không cần phải lo lắng làm gì nữa 제가 à? 몇몇 사람들에게 구원받으셨습니까? 여쭤봤는데 Khi mà hỏi một vài người rằng, anh chị đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 다 고민하시더라고요. Thì bắt đầu là suy nghĩ ạ. 예수님께서 왜 돌아가셨습니까? Khi mà hỏi rằng, tại sao Đức Chúa Giêsu đã qua đời ạ? 온 세상 죄를 위해서 돌아가셨습니다. Ngài đã qua đời vì tội lỗi của cả thế gian à? 그러면 이제 천국 갈 수 있습니까? Nếu vậy thì bây giờ là anh chị có lên được thiên đàng không ạ? 딱 근심된 표정이 딱 올라오더라고요. Nhưng mà lúc này vẻ mặt bắt đầu lo ạ. 나를 보면 근심되죠. Nếu như mà mình nhìn vào bản thân mình thì mình lo đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 우리는 이제 일주일 말씀 들었어요. Bởi vì chúng ta vừa rồi mới được nghe một tuần bài giảng ạ. 뭐 교회를 나가본 것도 아니에요. Mà cũng chưa phải là đến hội thánh à. 앞으로도 열심히 살 자신 없어요. Và sau này mình cũng không có tự tin là mình có thể sống một cách
siêng năng ạ. 내 모습을 보면은 Nếu như mà mình nhìn vào hình ảnh của mình ạ, 걱정이 됩니다. thì mình thấy lo ạ. 네, 그런데 내 모습을 보고 넘어가는 게 아니고 Nhưng không phải Chúa nhìn vào hình ảnh của mình và vượt qua, bỏ qua, lướt qua đâu ạ. 피를 볼 때에 넘어가는 Mà 거예요. nhìn thấy máu đó mà Chúa lướt qua. 예수님께서 우리 모든 죄를 대신해서 피 흘리셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã đổ mọi huyết xuống vì chúng ta đúng không ạ? 보세요. Hãy nhìn là chúng ta nhìn câu này. 요한계시록에도 나옵니다. Ở 말씀이 trong Khải Huyền cũng nói đến lời này ạ. 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 해방하시고 Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết mình giải thoát chúng ta khỏi tội lỗi. 예, 피에서 해방하신 거예요. 피로. Chúng ta đã được giải thoát bởi huyết à? 하나님의 피로 값을 주고 사셨다 이 말입니다. Có nghĩa là Đức Chúa Trời đã trả huyết ra và mua chúng ta, đã Uli가- chuộc chúng ta. 우리가 가게에 가서 Chúng ta đi đến một Ừ. cửa hàng ạ, 돈을 내고 chúng ta trả tiền ở đấy. 물건을 사잖아요. Sau đó chúng ta mua đồ đúng không ạ? 그럼 내 겁니다, 그거. Và rồi bây giờ cái đồ này của mình ạ. 예수님도 Đức Chúa Giêsu cũng vậy ạ. 예수님 자신의 피값으로 Ngài đã 우리를 dùng giá ở đây là huyết của mình 사신 거예요. và mua chúng ta. 그것은 하나님의 사랑입니다. Đó 사랑. chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 아버지 하나님을 위하여 우리를 나라와 제사장으로 삼으셨다. Ngài đã trở nên thầy tế lễ cho Đức Chúa Trời, là cha Ngài 분quốc? và vương quốc nữa ạ. 네. Đã trở nên vương quốc. 야, 나라를 삼으셨다. 나라. Đã trở nên vương quốc ạ. 우리가 하나님 나라다 이거예요. Có nghĩa là chúng ta là vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 베트남 나라 있죠, 나라. Như Việt Nam thì có vương quốc, có đất nước đúng không ạ? 나라가 되려면 세 가지 필요하죠. Để có thể trở thành đất nước thì cần 3 yếu tố. 땅이 필요하고, Cần có đất đai ạ, 국민이 필요하고, cần có người dân ạ, 주권이 và 필요하죠. cần có chủ quyền ạ. 그죠? Đúng không ạ? 하나님 나라라는 것은 Vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻이 이루어지는 곳을 가리키는 거예요. Là chỉ về việc ý của Đức Chúa Trời được nên ạ. 내가 구원을 받으면 하나님 나라가 됩니다. Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì mình trở thành vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 통치하시는 하나님의 영역이 된다 이 말이에요. Có nghĩa là mình trở thành cái ở trong lĩnh vực mà Đức Chúa Trời thống trị ạ. 그래서 우리 구원받은 사람들은 Và vậy nên những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta 이제는 하나님 뜻대로 사는 bây 거예요. giờ là sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 하나님 나라니까 Bởi vì chúng ta là vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 통치 아래 있다 이 말이에요. Có nghĩa là chúng ta ở dưới cái sự thống trị của Đức Chúa Trời ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자 여기 구원받기 전에는 우리는 마귀의 자녀였습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta là con cái của ma quỷ ạ. 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 Các ngươi ra từ cha mình là ma quỷ. 마귀에게 속해 있었다 이 말이에요. Có nghĩa là chúng ta đã thuộc vào ma quỷ ạ. 그런데 구원받으면 어떻게 Nhưng sau 됩니까? khi nhận được sự cứu rỗi thì thế nào ạ? 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 Nhưng bất cứ ai tiếp nhận Ngài, tức là tin danh Ngài, thì Ngài ban cho họ quyền trở nên con của Đức Chúa Trời. 그전에는 우리가 세상의 것이었어요. Trước đó chúng ta thuộc vào thế gian à? 이제는 하나님의 소유가 됐습니다. Nhưng bây giờ chúng ta thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 자녀들아 너희는 하나님께 속하였고 Hỡi các con bé nhỏ ơi, các con thuộc về Đức Chúa Trời. 저희는 Chúng thuộc 세상에 về 속하였다. chúng thuộc về thế gian. 모든 세상 사람들은요 세상에 속한 거예요. Tất cả những người thế gian thì đều thuộc vào trong thế gian ạ. 마귀에게 속한 겁니다. Đều thuộc vào trong ma quỷ ạ. 그래서 마귀의 뜻대로 살아가죠. 뜻대로. Bởi vậy nên họ sống theo ý muốn của ma quỷ ạ. 하나님의 뜻을 순종할 수 있는 힘이 Họ 없어요. không có sức để có thể vâng phục theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리는 이제 바뀌었어요. Nhưng mà bây giờ chúng ta đã được thay đổi ạ. 하나님께 속해졌습니다. Chúng ta đã được thuộc vào Đức Chúa Trời ạ. 그리고 죄인에서 Và từ tội nhân 이제 의인이 됐죠. mà chúng ta bây giờ trở thành người công chính ạ. 너희는 다시 무서워하는 종의 영을 받지 아니하였고 양자의 영을 받았으므로 아바 아버지라 부르짖느니라. Thật vậy, anh em đã không nhận lấy tinh thần làm nô lệ để cứ sống trong sự sợ hãi, nhưng đã nhận lấy tinh thần làm con nuôi và nhờ đó chúng ta gọi rằng Abba, Cha. 이제는요 Bây giờ ạ, 하나님의 자녀가 되는 겁니다. chúng ta đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 죄의 종에서 의의 종으로. Từ trở thành nô lệ của tội lỗi mà bây giờ đã trở thành 마귀의 자녀에서 하나님의 자녀로. trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이것은 우리의 신분의 변화를 말하는 Ở đây là nói về sự thay đổi về thân phận của chúng ta. 우리의 신분이 Thân phận của chúng ta 바뀌었다. đã được thay đổi ạ.
신분과 상태가 있습니다. Có thân phận và trạng thái à? 신분은 바뀌었어요. Thân phận của chúng ta đã được thay đổi à? 그런데 상태도 바뀌었습니까? Nhưng mà trạng thái của chúng ta đã thay đổi chưa ạ? 아니라는 거죠. Không ạ? 네. Nó vẫn vậy à? 상태는 천천히 바뀌어요. Trạng thái là dần dần thay đổi à? 신분은 바로 바뀌어요. Còn thân phận thì thay đổi ngay lập tức à? 남자와 여자가 결혼을 합니다. Người nam và người nữ thì kết hôn với nhau à? 결혼식을 딱 치르면 Và khi mà tổ chức đám cưới một cái à? 예, 바뀌어요. Ta thay đổi thân phận luôn đúng không ạ? 유부남이 됩니다. 유부녀가 됩니다. Thành người có gia đình đúng không ạ? 신분은 바로 바뀌어요. Cô dâu thân phận thay đổi luôn à? 그런데 상태는 Nhưng mà trạng thái à? 천천히 바뀌어요. Thì dần dần thay đổi à? 천천히 아저씨가 돼. Dần dần sẽ trở thành ông chú à? 천천히 아줌마가 돼. Và dần dần trở thành bà cô à? 그죠? Đúng không ạ? 상태가 바뀌어요. Thân phận 천천히. thay đổi dần nhầm, trạng thái thay đổi dần dần à? 사람이 군대에 들어가면요. Khi mà người ta vào quân đội à? 바로 군인의 신분을 갖습니다. Ngay lập tức là trở thành cái thân phận ở đây là quân nhân à? 그런데 Tuy nhiên, 처음 들어가면 군인 같지 않죠. cái trạng thái ban đầu khi mà vừa vào chưa thành một cái người ra dáng quân nhân đúng không ạ? 어설퍼요, 어설퍼. Vẫn còn rất là bối rối đúng không ạ? 총도 못 쏘고 Chưa biết bắn súng, 절도도 없고. cũng chưa biết là hành quân. 예. 그런데 Tuy nhiên ạ, 점점 훈련을 받다 보면 어떻게 돼요? dần dần khi mà được luyện tập huấn luyện thì thế nào ạ? 신분뿐만 아니라 Không phải chỉ mỗi thân phận không ạ, 상태까지도. mà kể cả trạng thái của mình cũng thay đổi ạ. 군인의 정신을 갖게 되고 Hoàn toàn mang theo tinh thần của người lính ạ, 군인의 모습을 다 갖게 và 되잖아요. mang theo cái hình ảnh của quân nhân đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그래 우리가 신앙생활 하면요. Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 점점 그리스도인처럼 바뀌어 간다니까요. nghĩa là chúng ta dần dần sẽ thay đổi trở nên giống một cơ đốc nhân ạ. 구원받은 이후에 죄를 안 짓는 게 아닙니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi không phải là chúng ta không phạm tội nữa à? 그 죄성이 그대로 남아 있어요. Bản tính tội lỗi thì nó vẫn ở trong chúng ta. 이 죄성이 우리 육신 가운데 있잖아요. Bản tính tội lỗi thì nó vẫn ở trong thể xác này của chúng 그러니까 ta. 계속 죄 짓고 싶은 소욕이 Bởi 있다니까. vậy nên là mình cứ có cái nhu cầu là muốn phạm tội à? 그러니까 신앙생활을 안 하면은 Bởi vậy nên nếu như không thực hiện đời sống đức tin à, 비록 구원을 받았을지라도 thì mặc dù là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi đi nữa à, 세상 사람처럼 똑같이 산다니까요. chúng ta vẫn có thể sống y như những người thế gian à? 말투가 세상 사람이요. Kể cả cái kiểu nói, ăn nói cũng giống như người thế gian. 막 욕도 나오고 Chửi cũng chửi à? 술도 마시고 담배도 Uống 펴요. rượu, hút thuốc lá, đủ kiểu ạ. 고민이 세상 고민으로 가득 차 Mà 있어요. lo lắng thì toàn những cái của thế gian thôi ạ. 예. 구원을 받았을지라도 그렇게 살 수 있습니다. Cho dù là đã nhận được sự cứu rỗi thì cũng có thể sống như vậy ạ. 예, 구원받은 것은 우리의 영이 구원받은 거고요. Khi mà nhận được sự cứu rỗi là linh của chúng ta nhận được sự cứu rỗi à? 우리의 상태는 그대로예요. Còn trạng thái của chúng ta thì vẫn vậy à? 죄성이 있다 이 말이에요. Có nghĩa là chúng ta vẫn có cái bản tính tội lỗi à? 자, 이 몸이라는 것은 Cái cơ thể này ạ, 예, 육체가 있고 이 몸이 있습니다. nó có cơ thể và thể xác à? 우리의 육체라는 것은 Cái thể xác của chúng ta 죄성이라고 하는 속성을 포함한 육체를 몸을 가리키는 거예요. là nó chỉ về cơ thể mang theo bản tính tội lỗi à? 예, 죄성이 그대로 있어요. Cái bản tính tội lỗi nó vẫn còn ở đây à? 그러면 어떻게 해야 그리스도인들처럼 살 수 Nếu vậy 있습니까? thì làm thế nào để có thể sống ra dáng một cơ đốc nhân à? 성경이 그렇게 Ở 말하죠. trong sách Kinh Thánh thì có nói như thế này à? 너희는 성령을 쫓아 행하라. Hãy bước đi theo Thánh Linh, 그래야면 육체의 욕심을 이루지 아니하리라. đừng thỏa mãn những dục vọng xác thịt. 육체의 소욕은 성령을 거스리고 성령의 소욕은 육체를 거스르나니. Vì xác thịt có những dục vọng trái ngược với Thánh Linh và Thánh Linh có những ước muốn trái ngược với xác thịt. 우리 구원받은 이후에는요, 우리 속에 새로운 소욕이 들어와요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì bên trong của chúng ta sẽ có những cái ước muốn mới nó nảy sinh ạ. 성령을 쫓아 살고 싶은 그런 소욕. Chúng ta sẽ có những cái ước muốn sống theo Thánh Linh ạ. 여전히 육신을 쫓아서 살고 싶은 그런 소욕. Và vẫn còn nguyên cái những cái dục vọng sống theo xác thịt ạ. 그 두 가지 욕구가 서로 싸운다니까. Hai cái này nó cứ đánh nhau ạ. 여기 보세요. Như chúng ta nhìn ở đây ạ. 검은 개와 흰 개가 Ở đây có 있습니다. con chó đen và con chó trắng ạ. 예. 싸우면 누가 이길까요? Nếu như mà hai con này đánh nhau con nào thắng ạ? 누가 이길까? Con nào thắng ạ? 제가 얕장에 제가 어디 신방 가가지고 닭 싸움을 봤어요. Có một lần khi mà thầy đi thăm nhà thì thầy đã xem cái cảnh hai con gà đánh nhau, chọi nhau ạ. 어디죠? 얕장인가? 아니. Con thỏ. 건터 그 이제 닭의 그 다리에요 칼을 달더라고 칼. Thầy thấy là hai con gà người ta buộc cho nó hai cái dao ở dưới chân ấy ạ.
그리고 검은 닭하고 흰 닭하고 싸웠어요. Lúc đấy là người ta để cho con gà trắng với con gà đen chọi nhau à? 그래서 막 이렇게 Là hai con dùng cái móng của mình đã buộc cái dao ở dưới là nó choảng nhau à? 네, 누가 이길까? Mọi người nghĩ là con nào sẽ thắng à? 검은 개? Con màu đen à? 밥 많이 먹은 개가 이기는 거예요. Không ạ, con nào ăn nhiều cơm hơn con đấy thắng à? 아무리 세도 힘이 세도 Cho dù có khỏe, có mạnh đến mấy à? 밥을 못 먹으면 Nhưng mà nếu mấy ngày liên tiếp không được ăn 네. cơm à? 싸울 수가 없잖아요. Thì không có sức để chiến đấu à? 우리 안에 Bên trong của chúng ta cũng vậy. 네? 어디에다가 밥을 줘야 될 것 같아요? Chúng ta sẽ nhận lấy cơm, thức ăn từ đâu đây ạ? 육신적인 밥 계속 주면은 육신 세지는 거예요. Nếu như mà liên tục cho cái cơm của thể xác thì chúng ta sẽ càng ngày càng mạnh à? 성령의 소욕에 계속 밥을 주면은 Nhưng mà nếu như mà cho chúng ta cho cơm về mặt thuộc linh ạ, 성령의 소욕이 세지는 거예요. thì cái ước muốn của thánh linh nó sẽ càng mạnh lên à? 그렇죠? Đúng không ạ? 네. 밥을 많이 줘야 돼요. Mình phải cho nó cơm nhiều à? 이 복음이 이미 너희에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 Tin lành này đang kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em. 또 똑같은 이야기입니다. Từ ngày anh em đã nghe và hiểu, 네. 복음을 듣고 từ ngày mình nghe và hiểu ạ, 구원을 받는다 이 말이에요. và nhận được sự cứu rỗi à? 이후에 구원받은 이후에 어떻게 해요? Và sau khi nhận được sự cứu rỗi thì thế nào ạ? 열매를 맺어 자라는도다. Mình kết quả và phát triển ạ. 이제는 열매 맺어서 자라야 돼요. Bây giờ là phải kết quả và phát triển ạ. 네. 구원받은 것은 태어난 거예요. Cái việc mà mình nhận được sự cứu rỗi là bây giờ mình mới sinh ra thôi ạ. 그래서 거듭났다 이러죠. Vậy nên được gọi là sinh lại, tái sinh đúng không ạ? 이 구원을 태어났다 이렇게 표현을 많이 합니다. 구원을 Và có rất là nhiều cách biểu hiện nói về sự cứu rỗi à. 이런 사람들이 있어요. Ở đây có một người như thế này ạ. 30대예요. Người này là 30 tuổi đấy ạ. 그런데 자라질 않는 거예요. Nhưng mà không có lớn được ạ. 예, 뭐 자라지 않는 병이죠. Nói chung là cái bệnh không có phát triển được ạ. 자, 그런데 이제 아이가요. Nhưng mà những đứa trẻ này ạ, 자라지 않으면은 nếu như mà nó không có lớn lên ạ, 부모의 근심입니다. thì nó sẽ trở thành nỗi lo cho cha mẹ ạ. 자, 우리도 그렇죠. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 우리가 구원받고 Việc chúng ta nhận được sự cứu rỗi 자라야 되잖아요. thì chúng ta phải trưởng thành, lớn lên đúng không ạ? 뭐 2살이 되면 일어나야 되고 2 tuổi rồi thì phải biết đứng ạ. 3살이 되면 걸어야 되고 3 tuổi thì phải biết đi ạ. 4살이 되면 말을 해야 되고 4 tuổi phải biết nói rồi ạ. 이제 학교 갈 준비하고 학교 Bây giờ phải 가야죠. chuẩn bị đi trường học đúng không ạ? 그 20살이 넘으면 이제 자기 앞가림을 해야 됩니다. Và khi mà đến 20 tuổi rồi phải chuẩn bị cho tương lai phía trước ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 예? 그 정상인데 Đó là bình thường ạ. 자라질 않는 거예요. Nhưng mà nếu như không có phát triển, không có lớn lên ạ, 정신 연령이 너무 낮아. cái độ tuổi của tinh thần nó rất là nhỏ ạ. 몸이 성장하질 않아요. Cơ thể không phát triển. 그럼 얼마나 슬프시겠어요? Nếu vậy thì 부모가. chuyện đó là một cái chuyện khiến ba mẹ buồn biết mấy à? 우리 하나님 얼마나 슬프시겠습니까? Và nếu như chúng ta không tăng trưởng thì làm cho Đức Chúa Trời 구원받은지 buồn biết mấy à? 1년이 됐는데 Nhận được sự cứu rỗi 1 năm rồi, 2년이 되고 2 5년이 năm rồi, 5 됐는데 năm rồi 아직도 교회 나오지를 못해요. mà vẫn chưa đến hội thánh được. 누가 연락하면 교회 나와요. Ai liên lạc thì mới đến à? 근데 혼자 못 나오는 거야. Còn tự mình thì không có đến được à? 그러면 하나님이 근심하신다니까. Nếu vậy thì Đức Chúa Trời sẽ là đau buồn à? 자라기를 원하시 Đức Chúa 자라기. Trời mong muốn chúng ta trưởng thành và phát triển à? 이런 거 보셨어요? Mình đã nhìn thấy cây nho như thế này chưa ạ? 아, 이 포도나무가요. Cái cây nho này ạ. 한 송이에서 한 나무에서 4천 송이 넘게 나오는 거예요. Nó có một gốc thôi ạ mà nó sinh ra 4.000 chùm nho. 이게 수백 평이에요. 수백 평. Nó kéo dài hàng mấy nghìn mét vuông luôn ạ. 수백 미터라고요. Hàng mấy trăm mét ạ. 거기에 포도 열매가 쫙 열렸어요. Và ở đó, nguyên cái diện tích đó thì những chùm nho rất là sum xuê nó được sinh ra. 야, 이거 진짜 멋있죠. Thực sự rất là đẹp đúng không ạ? 어떤 그리스도인은요. Có những cơ đốc nhân ạ, 한 평생을 살면서 많은 열매를 맺힙니다. sống một đời mà kết được rất nhiều trái ạ. 그 열매는 영원한 열매죠. Và trái này là trái đời đời ạ. 하나님 안에서 맺히는 열매잖아요. Là những trái kết ở trong Đức Chúa Trời ạ. 근데 어떤 나무는요. Nhưng có những cái cây ạ, 열매가 안 맺히는 거예요. không có ra trái ạ. 하나님 말씀하십니다. Đức Chúa Trời phán ạ, 찍어 버려라. hãy chặt nó đi. 어찌하여 땅만 버리느냐. Nó chỉ làm cho cớm đất mà thôi. 예. 우리는 어떤 나무가 돼야 될까요? Chúng ta phải trở thành một cái cây như thế nào đây ạ? 열매 맺는 나무 돼야 Chúng 돼요. ta phải trở thành một cái cây già trái ạ. 예. 열매 맺어 자라는도다 그랬죠? Trong Kinh Thánh đã nói ạ,
để kết quả và phát triển, đúng không ạ? 자, 열매를 맺히려면은 Để có thể kết quả 예, 이 말기 교전을 잘해야 됩니다. thì chúng ta phải làm tốt ở trong ngôi cầu thông truyền ạ. 자동차를 타야 돼. Chúng ta phải chạy xe hơi ạ. 신앙생활 할 때 오토바이 타면 안 돼요. Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì không được chạy xe máy ạ. 오토바이는 두 가지 버리는 거예요. Bởi vì là chạy xe máy là chúng ta đang vứt bỏ hai điều ạ. 이 바퀴 4개 중에 하나만 없어도 운행이 안 됩니다. Nếu như mà trong hai cái bánh này vứt một cái đi là cũng không có chạy được nữa ạ. 말기 교전. Chúng ta phải có đủ ngôi cầu thông truyền. 예, 말기 교전 잘 되면은 Nếu như mà chúng ta làm tốt 4 cái ngôi cầu thông truyền 신앙생활을 잘 할 수 있어요. thì chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 예. 근데 이 중에 한 가지만 없어도 Nhưng mà chỉ cần có một cái mất trong số mấy cái này thôi ạ 잘 안 돼요. thì không có được ạ. 자, 베드로전서 1장에 보면은 Ở trong Phi-rơ nhất có nói 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 항상 있는 말씀으로 됐다. 말씀. anh em đã được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư hoại, đó là lời hằng sống, là nhờ lời của Đức Chúa Trời ạ. 구원받을 때도 말씀으로 Khi mà chúng 구원받고 ta nhận được sự cứu rỗi cũng là nhận bằng lời của Đức Chúa Trời. 또 자라날 때도 Về kể cả khi mà chúng ta lớn lên trưởng thành lên ở trong đức 말씀이 tin 필요합니다. thì chúng ta cũng cần có lời kinh thánh 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. Anh em hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh. 그러면 이제 자라나는 거예요. Nhờ đó mà mình tăng trưởng lên 예, 영어로 보면 Ở 이렇게 trong tiếng Anh 말씀이죠. có nói là lời của Chúa, đúng không ạ? 말씀. Lời của Chúa. 아이가 열심히 젖을 빨고 있어요. Đứa trẻ này đang ăn sữa rất là chăm chỉ 젖 빠는 것도요 아주 열심히 빠는 거예요. Mà ăn sữa thôi cũng là ăn rất là siêng 얼마나 예쁩니까? Cái trông này cảm thấy đáng yêu đến nào, đúng không ạ? 잘 먹는 자식이 예쁘잖아요. Những đứa con mà ăn ngoan thì rất là dễ thương, đúng không ạ? 하나님 우리 아버지신데 Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 우리 자녀들이 하나님의 자녀들이 Khi mà thấy con cái của Đức Chúa Trời 하나님의 말씀을 잘 이렇게 사모할 때 khao khát 얼마나 lời của Đức Chúa 예쁘시겠어요. Trời như thế này thì sẽ cảm thấy đáng yêu biết bao ạ. 사람이 떡으로만 사는 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. Con người sống chẳng phải chỉ nhờ bánh mà thôi, nhưng còn nhờ mọi lời phán ra từ miệng của Đức Chúa Trời. 예. 일단은 이 주일 설교 가장 중요합니다. Đầu tiên, cái quan trọng nhất là bài giảng Chủ nhật 예. 그래서 주일날에는 Bởi vậy nên vào ngày Chủ nhật 예, 가급적 매주 참석할 수 있도록 하셔야 돼요. tốt nhất là chúng ta nên cố gắng tham gia mỗi buổi 필수입니다, 필수. Đây là thiết yếu 그리고 수요 말씀. Bài giảng thứ tư nữa 우리 교회에서 수요 말씀은요. Bài giảng thứ tư của hội thánh chúng ta 전 세계 형제자매님들이 우리 교단에 있는 전 세계 형제자매님들이 듣는 말씀이에요. là bài giảng mà tất cả các anh chị em ở hội thánh của chúng ta ở trên toàn thế giới đều nghe 굉장히 중요한 말씀. Là bài giảng rất Được. quan trọng 몇 명이 들을까요? Liệu rằng có khoảng bao nhiêu người nghe bài giảng đó 한국에서는 한 8만 명 정도 들을 거고 Hàn Quốc là có khoảng 80.000 người nghe 에콰도르에서는 한 4천 명 정도 들을 Ở 거고 Ecuador là khoảng 4.000 người 필리핀에서도 한 수천 명 들을 거고요. Ở Philippines cũng hàng nghìn người nghe 아프리카에서도 듣고 Ở châu Phi cũng nghe 베트남에서도 들어요. Ở Việt Nam cũng nghe 베트남에서도 한 100명 정도 들을 것 Ở 같은데 Việt Nam thì chắc có khoảng 100 người nghe 전 세계적으로. Về trên toàn thế giới 네. 그러니까 그 말씀 몇 인분짜리예요? Bởi vậy nên bài giảng này là bài giảng cho bao nhiêu người nghe đây 수만 명 인분짜리. Là bài giảng cho hàng trăm nghìn người nghe đúng không ạ? 여기 지금 제 말씀은 몇 인분짜리예요? Còn bài giảng của thầy là bài giảng cho bao nhiêu người nghe thôi 80명짜리. Cho 80 người nghe thôi đúng không 그 다른 거예요. 완전 달라요. Bài giảng ở đấy mức độ là khác nhau luôn 그 힘이 다르다고요. Cái sức mạnh ở trong đó nó khác 예. nhau 중요한 말씀인 거예요. Bởi vậy nên đó là bài giảng quan trọng 그거 들어야 돼요. Mình phải nghe 우리 매번 맛있는 밥만 먹는 거 아니죠? Không phải là mỗi ngày chúng ta đều ăn cơm ngon đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 보통 우리가 급할 때 그 평소에 먹는 밥은 일반적인 그냥 식사예요. Những cái bữa cơm bình thường thì nó chỉ là những bữa ăn bình thường thôi 네. 근데 그 계속 먹는 그 밥이 Nhưng mà cái cơm mà chúng ta liên tục ăn đó 이 내 생명을 유지해 주잖아요. nó đang duy trì sự sống của chúng ta. 말씀도 마찬가지예요. Lời của Chúa cũng vậy 예, 계속 듣는 거예요. 밥이에요, 밥. Mình liên tục nghe đó là cơm của mình 중요한 거예요. Đó là quan trọng 그것만 있으면 안 되죠. Mà nếu chỉ có cái đó thì không được đúng không 그리고 개인적으로 말씀을 읽어야 돼요. Về mặt cá nhân chúng ta cũng phải đọc lời kinh thánh 그 1년에 Trong một năm 우리 일독을 목표로 합시다. chúng ta hãy đặt mục tiêu là mình phải đọc một lần sách kinh thánh đi 링컨은요. Như Lincoln 아침
말씀을 안 읽으면은 아침밥을 안 먹었대요. Thấy bảo rằng buổi sáng nếu ông không đọc sách kinh thánh trước thì ông sẽ không ăn cơm ạ. 그러니까 말씀 읽는 걸 되게 중요하게 Có nghĩa 여기고 là ông xem cái việc đọc kinh thánh là việc rất quan trọng ạ. 우리도 중요하게 여기면 할 수 Chúng 있어요. ta nếu như xem nó là quan trọng thì chúng ta cũng có thể làm được. 그래서 구역에서 말씀 같이 읽잖아요. Như ở bây giờ chúng ta đang đọc kinh thánh theo khu vực đúng không ạ? 네. 잘 이끌어 주시잖아요. 잘 참여해서 하면 돼요. Mọi người đang dẫn dắt tốt nên chúng ta chỉ cần đi theo là được ạ. 혼자 하는 거 어렵지만은 Làm một mình thì khó ạ, 같이 하는 건 할 수 nhưng 있어요. cùng nhau thì có thể làm được ạ. 아직 안 늦었습니다. Bây giờ vẫn chưa muộn đâu ạ. 예, 지금부터 열심히 읽으면은 일독할 수 있어요. Nếu như bắt đầu từ bây giờ chúng ta đọc một cách siêng năng thì chúng ta có thể đọc hết một cuốn trong năm này ạ. 그러니까 말씀을 가까이 해야지만 Chúng ta phải gần gũi lời kinh thánh ạ, 자라날 수 있어요. thì chúng ta mới tăng trưởng và phát triển được ạ. 말씀을 가까이 하지 않고는 자랄 수가 Nếu như 없습니다. chúng ta không ở gần lời của Chúa thì không có lớn lên được ạ. 그리고 두 번째가 기도죠. Và cái thứ hai là cầu nguyện đúng không ạ? 자, 우리 하나님 여호와께서 우리가 그에게 기도할 때마다 우리에게 가까이 하심과 같이 Ở đây có nói là Ngài ở gần chúng ta có Giê-hô-va Đức Chúa Trời, ở gần chúng ta mỗi khi chúng ta cầu khẩn Ngài. 우리가 기도할 때 우리 기도를 들으신다 이 Có nghĩa 말이에요. là khi mà chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời lắng nghe ạ. 예, 이 기도는 참 중요한 겁니다. Lời cầu nguyện là cái quan trọng ạ. 하나님이 우리 기도를 들으셔요. Đức Chúa Trời lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 그러니까 기도는 특권이죠. Và vậy nên việc cầu nguyện là đặc quyền ạ. 우리처럼 하나님하고 직통으로 기도할 수 있는 사람 누구 Có 있습니까? ai là có thể thông công một cách trực diện giống như chúng ta với Đức Chúa Trời không ạ? 이 국가에서도 높은 사람을 개인적으로 잘 알면은 Ví dụ như là chúng ta mà có quen biết với những người nào mà quan chức cấp cao ạ, 그거 얼마나 좋아요. thì tốt biết bao đúng không ạ? 어려울 때 바로 전화할 수 Bởi 있어요. vì mỗi khi khó khăn chúng ta có thể gọi điện ạ, 그럼 해결이 돼요. thì có thể giải quyết vấn đề ạ. 네, 진짜 좋잖아요. Thực sự rất tốt đúng không ạ? 아무나 그런 거 못하잖아요. Không ai có thể làm được điều đó đúng không ạ? 우리의 기도를 하나님 들으십니다. Lời cầu nguyện của chúng ta thì Đức Chúa Trời lắng nghe ạ. 기도할 때 Khi mà chúng ta cầu nguyện ạ, 가까이 하시는 거예요. thì Ngài ở gần ạ. 그러니까 매일매일 기도해야죠. Và vậy nên chúng ta phải cầu nguyện mỗi ngày ạ. 쉬지 말고 기도하라. Hãy cầu nguyện không thôi. 하나님께 의지하라는 얘기예요. Có nghĩa là hãy dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 겸손한 사람 기도하는 거예요. Người mà khiêm tốn thì sẽ cầu nguyện ạ. 그래서 기도가 습관이 딱 돼야 됩니다. Và vậy nên cái việc cầu nguyện nó phải trở thành thói quen của mình ạ. 아침에 일어나서 기도하고 Sáng ra mình dậy mình phải cầu nguyện. 네, 밥 먹기 전에 기도하고 Hồi trước khi ăn cơm mình cũng cầu nguyện. 자기 전에도 기도하고 Và trước khi ngủ ạ, mình cũng cầu nguyện ạ. 또 장소가 옮겨질 때도 Và 기도하고 khi mà mình chuyển vị trí mình cũng cầu nguyện ạ. 길을 가다가도 기도하고 Khi đi đường mình cũng có thể cầu nguyện ạ. 공부하기 전에 기도하고 Trước khi học mình cũng có thể cầu nguyện ạ. 또 일 시작하기 전에 Và trước 기도하고 khi làm việc mình cũng có thể cầu nguyện ạ. 전도할 때도 기도하고 Khi mình truyền giảng mình cũng cầu nguyện ạ. 하나님이 들으셔요. Đức Chúa Trời lắng nghe ạ. 예, 이게 얼마나 특권이에요. Đây là đặc quyền đấy ạ. 하나님 바쁘신 분인데 Đức Chúa Trời là đấng bận rộn ạ. 하나님 하시는 일이 얼마나 Có 많습니까? biết bao nhiêu việc Đức Chúa Trời phải làm ạ. 이 우주를 운행하는 일을 하나님 하시고 Đức Chúa Trời đang làm cái việc là vận hành vũ trụ này ạ. 이 인류의 역사를 주관하시는 분도 Là đấng 하나님이시고 chủ quản lịch sử của nhân loại này ạ. 중요한 일을 다 하시는데 Ngài làm những việc quan trọng ạ. 나 같은 사람의 그 기도를 들으시는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại lắng nghe cái lời cầu nguyện của một người như mình ạ. 얼마나 중요한 거예요? Đây là điều quan trọng biết bao ạ. 얼마나 감사합니까? Và đây cũng là điều biết ơn cảm tạ biết bao ạ. 하나님처럼 높으신 분의 그 높으신과의 분과의 교제를 우리가 할 수 있다니까요. Chúng ta có thể thông công với một đấng cao như Đức Chúa Trời ạ. 예수님께서 돌아가실 때 Khi Đức Chúa Giêsu chết ạ, 성전의 휘장이 찢어졌습니다. thì chiếc màn ở trong đền thờ đã bị rách ra. 이 성막에도 휘장이 있었죠. Và ở trong đền tạm thì đã có bức màn ạ. 제사장이 피를 받아서 Thầy tế lễ sẽ cầm theo huyết 들어갑니다. đi vào trong đền tạm. 이 여기는 휘장이 가로막고 있어요. Và cái nơi chí thánh được ngăn với nơi thánh bởi cái bức màn ạ. 여기 못 들어가요. 아무나 못 들어갑니다. Không phải là ai cũng có thể đi vào trong nơi chí thánh ạ. 오직 한 사람 Chỉ một người duy nhất đi vào được. 대제사장만 들어가요. Chỉ có thầy tế lễ mới có thể đi vào được ạ. 그것도 대속죄일만 들어가는 거예요. Và chỉ có thể đi vào khi mà mang theo tế lễ chuộc tội ạ. 그 외에 들어가는 사람은 다 죽습니다. Còn ngoài ra ai mà đi vào trong này thì đều chết ạ. 대제사장도 죄를 가지고 들어가면 죽습니다. Thầy tế lễ mà đem theo tội đi vào cũng chết ạ. 그런데 십자가에서 예수님 돌아가실 Tuy 때 nhiên khi Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá ạ, 이 휘장이 찢어졌어요. bức màn này đã bị xé rách ạ. 위에서부터 아래로 Và bức 찢어졌습니다. màn này bị xé rách từ trên xuống dưới ạ. 하나님 찢으신 거예요. Là Đức Chúa Trời làm cho rách ạ. 예, 이 휘장의 두께는요 độ 엄청 dày 두꺼워요. của bức màn rất là dày ạ.
성전에 세워놓은 이 휘장은요, Và cái bức màn được treo ở trong cái đền thờ này ạ, 수백 명이 그걸 들어야지만 들 수 있는 phải hàng chục trăm người kéo thì mới có thể đưa nó lên được ạ. 아주 무거운 찢을 수가 Nó 없어요. rất là nặng và không có thể xé rách được ạ. 그런데 그 휘장을 찢으셨다. Tuy nhiên bức màn đó đã bị xé rách từ trên ạ. 그 길은 우리를 위하여 휘장 가운데 열어놓으신 새롭고 산 길이요 휘장은 곧 저의 육체니라. Bởi con đường mới và sống mà Ngài đã mở cho chúng ta ngang qua cái màn, nghĩa là ngang qua thân xác Ngài. 예수님이 십자가에 달리셔서 온몸이 찢어진 Đức 것처럼 Chúa Giêsu đã bị treo trên thập tự giá và toàn bộ cơ thể của Ngài đã bị xé rách ạ. 휘장을 찢으셨습니다. Cũng vậy, bức màn đã bị xé rách ạ. 그것은 하나님과의 화평이 이루어졌다라는 거예요. Điều này có nghĩa là sự hòa bình giữa chúng ta với Đức Chúa Trời đã được hình thành ạ. 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 하나님으로 더불어 화평을 누리자. Ở đây có nói rằng chúng ta đã được hòa thuận với Đức Chúa Trời qua Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. 그래서요 Bởi vậy ạ, 어떻게 됐습니까? thì thành như thế nào đây ạ? 그러므로 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 담력을 얻었으니 Vậy thưa anh em, vì chúng ta nhờ huyết Đức Chúa Giêsu được dạn dĩ vào nơi chí thánh. 그 들어가면 죽는데 누가 들어가겠어요? Vào trong đó thì chết thì ai dám vào ạ? 그런데 예수님의 피를 힘입어서 Thế nhưng mượn huyết của Đức Chúa Giêsu mà vào ạ. 휘장이 찢어졌으니까요. Vì bức màn đã được xé rách ạ. 우리가 그 안에서 그를 믿음으로 말미암아 담대함과 하나님께 당당히 나아감을 얻느니라. Trong Ngài và nhờ đức tin nơi Ngài, chúng ta dạn dĩ và tự tin mà đến gần Đức Chúa Trời. 언제나 이제는 하나님께 당당히 나아갈 수 있는 거. Chúng ta có thể đến với Đức Chúa Trời một cách tự tin bất cứ lúc nào ạ. 우리가 천국에 가는 것도 당당하게 가는 Cái 겁니다. việc mà chúng ta vào thiên đàng, chúng ta cũng có thể vào một cách đường hoàng, 물론- đường chính ạ. 물론 내가 한 것은 죄 지은 것밖에 없어요. Mặc dù đương nhiên cái việc mà mình làm ở đây chỉ ngoài cái việc là phạm tội lỗi ra thì Kronde- chả có gì ạ. 하나님이 다 해주셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã giải quyết hết mọi thứ cho chúng ta. 하나님이 돈 다 지불해 Đức 놓으셨잖아요. Chúa Trời đã trả giá hết cho tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 그러니까 가는 거예요. Vì thế nên nhờ đó mà mình được vào thiên đàng ạ. 그리고 교제가 있습니다. Và mình cũng cần có sự thông công nữa ạ. 이 교제라는 것은요 Sự thông công ạ, 여러 가지 뜻이 있어요. nó có nhiều nghĩa. 예, 헬라어로 코이노니아라는 단어를 쓰는데 Và trong tiếng Hy Lạp thì nó sử dụng cái từ có nghĩa là koinoi ạ. 사귐이라는 뜻도 Có 있고 nghĩa là tương giao, 참여라는 뜻도 cũng 있고 có nghĩa là tham dự 그리고 나눔이라는 뜻도 và 있어요. cũng có nghĩa là chia sẻ. 그래서 이제 성경에는 여러 가지 표현으로 번역을 많이 Ở 해놨는데 trong sách Kinh Thánh thì có dịch ra bằng nhiều nghĩa. 예, 교제는 공급받는 거예요. Nhưng nói 공급. chung sự thông công là nhận sự cung cấp à. 일단 교제하려면 사람들을 만나야 되죠. 만나야 되죠. Để thông công thì trước tiên là chúng ta phải gặp con người đã, đúng không ạ? 그러니까 모이라고 그랬어. Có nghĩa là ở trong Kinh Thánh đã nói là chúng ta phải gắng sức trong việc nhóm lại ạ. 자, 모이기를 힘쓰고 그랬죠. Ở trong Kinh Thánh đã nói với chúng ta là hãy gắng sức trong việc nhóm lại, đúng không ạ? 이때는 교회가 처음 생기는 그때예요. Cái thời điểm này là cái thời điểm hội thánh lần đầu tiên được hình thành ạ. 모이기를 성전에 모이기를 힘쓰고 Hãy chuyên tâm trong việc nhóm họp ạ. 그리고 히브리서 10장 25절 말씀은 Hay như nội dung trong Hebrew đoạn 10 câu 25 ạ. 이 교회가 완성되는 때를 가리키는 거예요. Ở đây là chỉ về cái thời điểm hội thánh được hoàn tất ạ. 예수님이 다시 오시면 Khi mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ, 교회가 완성이 되죠. hội thánh sẽ được hoàn tất, đúng không ạ? 예? 모이기를 더욱 힘쓰자. 그날이 가까운 볼수록 Khi mà ngày đó càng gần chừng nào thì càng phải nhóm họp lại chừng ấy ạ. 그러니까 이 신앙생활은 모이는 생활이에요. Bởi vậy nên đời sống đức tin là đời sống nhóm lại ạ. 교제를 하려면 일단 모여야 돼요. Để có 만나야 thể 돼요. thông công thì mình phải gặp, phải nhóm lại, đúng không ạ? 만나서 사귐은 뭐냐면 Cái sự tương giao ở đây có nghĩa là gì? 요한일서에 보면은 Ở trong sách Giăng nhất ạ, 우리의 사귐은 sự tương giao của chúng ta 아버지와 그 아들 예수 그리스도와 함께함이라. là cùng với Đức Chúa Cha và con Ngài là Đức Chúa Giêsu. 사람을 만난다고 해서 다 교제 아닙니다. Không phải là gặp con người cứ thế là thông công đâu ạ. 어떤 사람은 그냥 밥 먹고 우리 교제 잘했어요 이러는데 Có người chỉ gặp nhau ăn cơm với nhau thôi lại nói rằng ồ hôm nay chúng ta đã thông công rất tốt. 그거는 밥 먹은 거예요. Cái đó chỉ là việc ăn cơm thôi ạ. 어떤 사람 막 운동하고 우리 운동 교제했다 이러는데 Có người đi chơi thể thao với nhau thôi ạ mà lại nói rằng ồ hôm nay chúng ta đã thông công thể thao vui quá. 그거는 운동한 거예요. Cái đó chỉ là chơi thể thao thôi ạ. 교제가 되려면은 Để có thể thông công ạ 우리의 사귐이 thì sự tương giao của chúng ta 아버지와 phải là với cha
예수 그리스도와 함께 해야 돼. và với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ à. 그러니까 만나서 세상 얘기 잔뜩 늘어놓는 거는 교제예요, 아니에요? Và vậy nên là cái việc mà chúng ta gặp nhau và nói toàn những cái chuyện thế gian thì đó không phải là thông công ạ. 그건 교제 아니에요. Cái đó không phải là thông công ạ. 거기에 주님이 계셔야 돼요. Phải có Chúa ở đấy ạ. 예, 그게 교제가 될 수 Thì đó 있습니다. mới trở thành cái sự thông công thực sự được ạ. 그리고 교제는 참여하는 Và 거예요. thông công là phải tham gia vào ạ. 너희가 내 괴로움에 참여하였으니 잘하였도다. Anh em đã làm tốt vì anh em đã tham dự vào trong sự khó nhọc của tôi. 사도 바울의 괴로움, 사도 바울 복음 전하는데 같이 참여했단 말이에요. Họ đã cùng tham gia vào sự khó nhọc của sứ đồ Phaolô ạ. 여러 가지 모습으로 참여하죠, 우리는. Chúng ta cùng tham gia với nhiều cái hình ảnh khác nhau đúng 또 không ạ? 헌금으로 참여하고 Chúng ta có thể tham gia bằng cái việc dâng hiến. 또 기도로 Chúng ta có 참여하고 thể tham gia bằng cái việc cầu 또 nguyện. 같이 시간을 내고 Chúng ta cũng có thể là dành thời gian cho nhau. 그게 교제예요. Cái đó là thông công ạ. 참여하는 거. Là tham gia vào ạ. 그리고 공급받는 게 교제라고 돼 있어요. Và cái việc cung cấp cũng là sự thông công ạ. 마디와 힘줄로 Bởi những khớp xương và những sợi dây liên kết ạ. 공급함을 얻고 Mà nhận được sự cung cấp ạ. 이 로마서 15장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 15 à. 예, 그 성도들에게 나눠주는 것도 Cái việc mà chia sẻ cho các tín hữu à. 예, 그게 교제 단어를 그렇게 사용하더라고요. Ở trong đó cũng sử dụng cái từ thông công ạ. 나눠주는 것도 교제예요. Cái việc chia sẻ nó cũng là thông công ạ. 주고받는 거, Cái việc cho đi và nhận lại. 공급받는 거. Cái việc nhận cung cấp. 그러니까 신앙적인 문제를 Cái vấn đề về đức tin. 나누는 게 교제라고요. Chia sẻ cái vấn đề về đức tin. 예, 그 Đó là thông công 교제에는 ạ. 상담도 있고 Cũng có cái thông công tư vấn à. 또 질의응답도 있고 Cũng có cái phần hỏi đáp à. 또 그 형제자매님들의 사랑을 통해서 배우는 그런 공급도 있잖아요. Và cũng có cái sự cung cấp thông qua học hỏi từ tình yêu thương của anh chị em ạ. 그게 교제예요. Cái đó cũng là thông công ạ. 그러니까 교회는 나오는데 교제 안 하고 살 수 있어요. Có thể là đến hội thánh nhưng mà lại không có sự thông công ạ. 교회를 안 나오면은 교제는 당연히 못 해요. Nếu mà không đến hội thánh thì đương nhiên là không thông công được rồi ạ. 바퀴가 빵꾸 났다니까. Cái bánh xe đấy là thủng luôn một cái lỗ to đùng rồi đấy ạ. 갈 수 있어요. Mà thủng lỗ rồi như thế thì có chạy được nữa không ạ? 신앙생활 안 된다니까요. Không có thực hiện đời sống đức tin được ạ. 그 네 가지 바퀴를 점검해야 돼요. Bởi vậy nên là mình phải liên tục kiểm tra 4 cái bánh xe ạ. 어떤 사람은 그 자동차 출발하기 전에 바람을 이렇게 넣더라고. Có người ạ, trước khi mà chạy xe hơi ạ thì bơm hơi vào 4 cái bánh xe ạ. 바퀴가 중요하잖아요. Cái bánh xe quan trọng đúng không ạ? 그죠? 말씀, Lời của Chúa, 기도, cầu nguyện, 교제, thông công, 전도. truyền giảng. 이 네 가지가 우리가 다 점검해야 되죠. Chúng ta phải kiểm tra cả 4 cái này ạ. 그래야 kiểm tra định kỳ 신앙생활을 잘할 수 있습니다. Thì mình mới có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 그리고 전도도 해야 됩니다. Mình cũng phải truyền giảng nữa ạ. 이 우리만 알고 있을 거예요. Chúng ta định là để cho mỗi mình biết thôi ạ. 우리만 천국 갈 거예요. Chúng ta định để cho mỗi mình lên thiên đàng thôi ạ. 입을 열어야죠. Mình phải mở miệng ra. 내가 이 세상에 왜 살고 있습니까? Tại vì sao mình lại đang sống ở trên đời này? 잘 먹고 잘 살려고. Để ăn ngon sống sung túc à? 교회는 왜 나옵니까? Tại vì sao mình lại đến hội thánh à? 찬양대 연습하려고? Để mình luyện tập đội thánh ca à? 아니죠. Không ạ. 복음 전하려고. Để truyền giảng ạ. Để 모이는 truyền giao 거예요. tin lành mà mình nhóm lại ạ. 네, 우리 모이는 이유는 딱 한 가지. Cái lý do mà chúng ta nhóm lại chỉ có một thôi ạ. 복음 전하기 위해서 모이는 겁니다. Mình nhóm lại để truyền giao tin lành ạ. 복음 전하기 위해서 우리가 살아 있는 겁니다. Chúng ta đang sống để truyền giao tin lành ạ. 근데 복음이 뭐 그냥 전해집니까? Tin lành có phải cứ thế mà được truyền giao không ạ? 성실한 사람 통해서 복음 Tin 전해지니까 lành được truyền giao thông qua người siêng năng ạ. 나에게 주어진 일을 성실하게 하고 Khi mà mình siêng năng ở trong công việc được giao phó cho mình ạ. 착한 사람, Người mà hiền lành, 선한 사람을 người mà 통해서 thiện 복음 lành. 전해지니까 그러니까 만나는 모든 사람들에게 선을 베푸는 거죠. được truyền giao thông qua những người như vậy ạ. Bởi vậy nên là đối với tất cả những người mà chúng ta gặp thì chúng ta luôn làm những cái điều thiện cho những người đó đúng không ạ? 성경을 모르면은 Nếu như không biết kinh thánh ạ 설명해 줄 수가 없잖아요. thì mình không có thể giải thích đúng không ạ? 그러니까 성경을 열심히 배워야 되잖아요. Thì bởi vậy nên mình phải học kinh thánh một cách siêng năng ạ. 뭐이 복음 전하려면은 밥이라도 사줘야 되니까 Để 돈을 có thể 벌어야. truyền giao tin lành ạ thì ít nhất là chúng ta cũng phải mua cho họ bữa cơm đúng không ạ? 우리가 이제 열심히 뭐 직장 생활 하고 있지만 Mặc dù chúng ta đang thực hiện đời sống đức tin một cách chăm chỉ ạ. 우리의 본연의 임무 Nhưng cái nghề chính của chúng ta 그것은 전도자다 이 말이에요. đó là người truyền giảng ạ. 네, 그 사실을 잊지 마십시오. Chúng ta đừng quên đi sự thật đó ạ. 그리스도의 사신이라고 그랬습니다. Chúng ta đã được gọi là sứ giả của Đức Christ ạ. 너희는 그리스도의 편지다. Anh em là bức thư của Đấng Christ.
편지. là thư tín à? 편지는 Bức thư à? 전해줘야죠. Thì phải được truyền đi à? 읽혀줘야 되는 거예요. Phải được đọc à? 예, 우리가 가야 돼요. Chúng ta phải đi à? 전도하러 가야 돼. Đi truyền giảng à? 그게 우리 Đó 역할입니다. là vai trò của chúng ta. 그리고 우리는 Và chúng ta 큰 은혜를 받은 사람이에요. là những người đã đón nhận được ân điển lớn à? 자, 구원받은 사람의 특징은요. Đặc trưng của người đã nhận được sự cứu rỗi. 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài. 네, 우리는 예수님을 사랑합니다. Chúng ta yêu thương Đức Chúa Giêsu à? 우리가 사랑함은 Tình 그가 yêu. 먼저 우리를 사랑하셨음이니라. Chúng ta yêu thương Ngài vì Ngài đã yêu thương chúng ta trước. 구원받은 사람의 큰 특징이에요. Đây là đặc trưng lớn của người đã nhận được sự cứu rỗi à? 주님을 사랑하는 마음이 없다면은 Nếu như không có tấm lòng yêu thương Chúa à, 고민해 보셔야 돼요. thì mình phải nghĩ lại đi à? 나는 그런 마음 없는데. Mình không có tấm lòng như vậy. 내가 구원받은 거 맞나? Thì có phải là mình đã nhận được sự cứu rỗi chưa nhở? 찾으셔야 돼요. Mình phải tìm ạ. 내 안에서 Là bên trong mình, 내가 구원받았다고 하는 증거들을 발견하셔야 됩니다. mình phải tìm ra những chứng cứ rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi chưa ở bên trong mình ạ. 왜냐면 구원 문제는 너무나 Bởi vì 중요하기 cái vấn đề 때문에 sự cứu rỗi là cái vấn đề rất quan trọng ạ. 확실히 하셔야 돼요. Mình phải chắc chắn về cái vấn đề này ạ. 그래서 성경에도 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 확증하라고 그랬습니다. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh đã nói rằng hãy thử tra xét chính mình xem anh em còn đang ở trong đức tin chăng. 그리고 구원받을 때 Và khi mà mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 산 소망을 주셨어요. Chúa đã ban cho chúng ta cái niềm hy vọng sống ạ. 우리를 거듭나게 하사 산 소망이 있게 하시며 Chúng ta được tái sinh để có một hy vọng sống. 네, 산 소망, Hy vọng sống ạ, 살아있는 소망, là hy vọng sống động ạ. 영원한 것을 위해 살아가는 그 사람이 산 소망 있는 사람이에요. Người mà sống vì cái đời đời ạ, đó chính là người có niềm hy vọng sống ạ. 잠언에 보면요. Ở trong sách Châm ngôn ạ, 악인은 죽을 때에 그 소망이 끊어지나니. khi kẻ ác chết, sự trông mong của hắn tiêu tan. 네, 이 세상에 많은 소망을 가지고 살아가지만 사람들이 Những người trên thế gian này họ sống và mang theo rất nhiều niềm hy vọng ạ. 죽을 때 다 끊어져요. Nhưng mà khi mà chết đi thì mọi thứ nó đều bị cắt đứt ạ. 이 땅에 사는 동안에만 유효한 Nó chỉ có 소망. hiệu lực, những niềm hy vọng đó nó chỉ có hiệu lực khi mà còn sống ở trên đất này thôi ạ. 그런데 산 소망은요. Tuy nhiên niềm hy vọng sống ạ, 영원한 소망입니다. là niềm hy vọng đời đời ạ. 네, 죽어도 유효한 소망입니다. Là niềm hy vọng dù chết nó vẫn có hiệu lực ạ. 우리가 소망으로 구원을 얻었음에 보이는 소망이 아니니 보는 것을 누가 바라리요. Trong niềm hy vọng đó chúng ta được cứu, nhưng khi đã thấy được điều mình hy vọng rồi thì không còn là hy vọng nữa, vì ai lại hy vọng vào điều mình đã thấy. 예, 우리는 보이지 않는 것을 소망합니다. Chúng ta hy vọng vào điều mà mình không thấy à? 그것은 산 소망입니다. Và đó là niềm hy vọng sống à? 너희를 위하여 하늘에 재물을 쌓아두라. Hãy tích trữ của cải ở trên trời cho mình. 하늘에 우리 많은 재물을 쌓아두어야 됩니다. Chúng ta phải tích trữ nhiều của cải của mình ở trên trời à? 자, 이거 하나만 보고 마칠게요. Chúng ta sẽ cùng xem một cái này nữa thôi và kết thúc à? 자, 하나님께서 Đức Chúa Trời à? 우리에게 복음 전할 부탁을 하셨습니다. Đức Chúa 우리에게. Trời đã ủy thác việc truyền giao tin lành cho chúng ta. 그래서 우리에게 아무든지 나를 따라오려거든 Bởi vậy nên 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라. trong Kinh Thánh Chúa đã nói rằng ai theo ta thì hãy từ bỏ chính mình, vác thập tự giá mình mà theo ta, đúng không ạ? 우리 십자가 다 있습니다. 십자가. Mỗi chúng ta đều có cái thập tự giá riêng của mình ạ. 주님 오실 때까지 이 십자가를 놓지 말고 Và chúng ta đừng buông bỏ thập tự giá này cho đến khi Chúa quay trở lại. 십자가를 지켜야 됩니다. Và mình phải giữ cái thập tự giá của mình ạ. 이 찬양 한 곡 들어볼게요. Chúng ta sẽ cùng nghe một bài thánh ca. 너
이 소명이가 십자가를 놓쳤어요, 그죠? 십자가를 놓쳐버렸어. 누가요? 소명이가. 소명이요. 소명 thì đã bỏ mất cái thập tự giá. 네, 이거 지키는 게 어렵거든요. Bởi vì cái việc giữ nó là khó à. 네, 우리도 이제 넘어질 때도 있습니다. Chúng ta thì cũng có đôi khi vấp ngã. 네, 하나님은 용서의 하나님이시죠. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của sự tha thứ đúng không ạ? 우리를 불쌍히 여기십니다. Ngài là đấng thương xót chúng ta. 비록 뭐 하나님 징계하시지만 Đôi khi cũng có lúc Đức Chúa Trời sửa phạt ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 끝까지 받아주시죠. Ngài vẫn tiếp nhận chúng ta đến cùng đúng không ạ? 그리고 이제 하나님 오실 때가 이제 옵니다. 주님이 다시 오실 때가. Và sẽ đến cái thời điểm mà Chúa quay trở lại ạ. 네, 그때 우리를 이렇게 안아주실 겁니다. Lúc đó Ngài sẽ ôm lấy chúng ta. 그래서 지금 힘든 게 분명히 있는데요. Nên là bây giờ mặc dù kiểu gì cũng có những khó khăn ạ. 네, 하나님 도와주실 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ ạ. 걱정하지 마시고 Chúng ta đừng lo ạ. 끝까지 이 길을 함께 가면 좋겠습니다. Rất mong rằng chúng ta có thể đi con đường này cho đến cùng ạ. 예, 기도하고 Chúng ta cùng 마치겠습니다. cầu nguyện kết thúc ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương chúng con. 너무나 분명한 이 복음의 말씀을 주셔서 우리 영혼을 살려주신 것 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ Chúa vì Ngài ban cho chúng con lời rõ ràng để cứu sống linh hồn của chúng con. 주님 이렇게 쉬운 복음, 주님께서 다 해놓으신 이 복음을 우리가 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành dễ này là tin lành mà Chúa đã hoàn tất hết. 이제 우리에게 이 귀한 사명을 맡겨주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì bây giờ Chúa giao phó cho chúng con sứ mạng quan trọng này. 주님 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ 저희 연약함을 붙들어 주시옵소서. và xin Chúa nắm giữ sự yếu đuối của chúng con. 주님 학예 수양에 또 이번에 많은 영혼들 건질 수 있도록 도와주세요. Xin Chúa giúp đỡ để lần này hội tu dưỡng mùa hè có thể cứu vớt được nhiều linh hồn. 또 우리의 마음도 우리 그리스도인들의 마음도 지켜주셔서 Xin Chúa cũng gìn giữ tấm lòng của cơ đốc nhân chúng con. 이 무뎌진 우리의 마음에 또 새로운 마음을 더해 주시기 원합니다. Và xin Chúa ban thêm tấm lòng cho tấm lòng đang chai lì của chúng con. 또 우리 중에 마음이 어려우신 분들, 또 병 중에 계신 분들, Trong chúng con nếu như có ai đang có tấm lòng khó khăn hay đang ở trong bệnh tật, 또 여호와 라파 되시는 우리 하나님께서 치료해 주시고 인도해 주시옵소서. nguyện xin Jehovah Rapha trị liệu cho chúng con, chữa trị cho chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.